xả nước kìa. Thì có nước nấu. Mai mốt nếu anh có người yêu thì anh có xuyên tắm hơn không anh? Có người yêu thì nếu mà nhắc thì mình sẽ đi tắm. Phải nhắc nữa hả? Em tên là Nguyễn Hoàng Thiện, biệt danh của em là Alex Còi. Năm nay em 29 tuổi. Em sinh ra và lớn lên ở Lâm Đồng. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Còn nguồn gốc của em ở ngoài Nam Định. Công việc hiện tại của em là trưởng phòng giao hàng. Rồi, mời bạn nữ. Em tên là Nguyễn Thị Bích. Năm nay em 25 tuổi. Hiện em đang là giáo viên tiếng Anh tại thành phố Hồ Chí Minh. Nguồn gốc của Bích ở đâu? Dạ em quê gốc ở Quảng Ngãi nhưng mà em sinh ra và lớn lên ở Lâm Đồng. Rồi. Ưu điểm, khuyết điểm của bạn là gì? Dạ về ưu điểm thì em được bạn bè nhận xét là một người hòa đồng, dễ thương, thân thiện, biết lắng nghe, chia sẻ và yêu thương gia đình. Khuyết điểm của bản thân thì em hơi nhút nhát, ít nói. Em không có gây ấn tượng với các bạn hoặc là người đối diện qua cái lần đầu tiên gặp mặt ạ. Rồi cái chiều cao của em cũng là một cái hạn chế của em nữa. Chiều cao bao nhiêu? Chị thấy dạ, cao em 1m52. 1m52 phụ nữ là bình thường. Dạ mà may mắn cho em hơn nữa là em chơi trong các hội bạn thân hay là những người thân của em, người quen của em thì toàn là chân dài tới nách không à chị. Đó là tại xung quanh thôi chứ còn thực ra em chị thấy rất là vừa vặn. Không, bên đây vậy là hợp á, bên đây cũng hợp với em rồi về chiều cao rồi đó. Bên đó làm sao? Cao bao nhiêu? Dạ em cao 1m65 chị. Được rồi, vậy là Được xứng rồi. rồi. Ưu điểm, khuyết điểm của em là gì? Dạ ưu điểm của em là biết chơi thể thao như là bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, đua xe. Chỉ có đua xe nữa. Dạ. Đua xe gì? Dạ đua xe đạp chậm ạ. Được, chẳng phải nói rõ chứ. Khuyết điểm là gì? Dạ khuyết điểm của em là hơi nhút nhát và hay ngoáy mũi, khạc nhổ lung tung. Cái gì? Trời ơi ghê vậy. Thiệt không nghe anh? Dạ thiệt. Cái này là phải coi lại chứ không được nha. Chị qua coi đi chị. Dạ cái này cũng nó thành cái tật ra. Ngoáy mũi hả? Dạ. Ngoáy sao ngoáy coi. Dạ ngoáy như thế này hả chị? Anh ngoáy có ngoáy trước mặt mọi người không anh? Đừng có kêu nó khạc liền á. Kìa dính giấy trên mặt kìa, bên má bên đây nè. Đây nè, đó. Chắc nó dính cái gì chị? Đó, dính cái gì? Coi cái gì đó. Dạ giấy ạ. Luôn. Ghê quá. Trời ơi. Cái tật này phải bỏ nha. Không có Dạ. khạc nhổ ngoài đường. Coi có sạch sẽ không? Khạc nhổ phải Dạ, đúng nơi quy định. em cũng sạch sẽ chị. Bao mấy bữa mới tắm một bữa? Dạ có thể 3 ngày tắm một lần ạ, 3 ngày tắm một lần ạ. Thôi tôi về. Thiệt không em? Dạ thiệt ạ. Trời ơi, thiệt luôn hả? Tôi tưởng giỡn nói thiệt hả? Dạ thiệt chị ơi. 3 ngày tắm lần. Cũng có thể 2 ngày hoặc 1 ngày. Ủa tại sao vậy em? Tại sao không tắm? Tắm mất có 5 Ví phút dụ à? như trời mà nó lạnh thì là em sẽ lười tắm ạ. Nhưng mà trước khi tới đây Tắm chưa? Tắm chưa? Dạ tối hôm qua em tắm một lần rồi, sáng nay em đi em tắm thêm lần nữa rồi ạ. Hay quá. Nhưng mà sao kỳ vậy? Cái tật là phải mấy ngày mới tắm một lần hả? Cảm giác mà bước vào phòng tắm nó hơi có sợ. Sợ cái gì em? Sợ nước ạ. Thì có nước nấu. Mai mốt nếu anh có người yêu thì anh có xuyên tắm hơn không anh? Có người yêu thì nếu mà nhắc thì mình sẽ đi tắm. Phải nhắc nữa hả? Rồi lý do sao mà em Alex Còi? Dạ tại vì em thích đá banh á, xong em thích ngài Alex Ferguson của huấn luyện viên của MU anh. Xong vậy tính của em cũng giống ngài Alex á, nên là mọi người gọi em là ngài Alex. Ủa ngài Alex cũng không có tắm hả? Sao? Không, ý là quyết đoán trên sân cỏ. Rồi mai mốt của tôi lần đầu tiên gặp ca này. Nói vậy thôi chứ có bạn gái có vợ thì kia phải tắm thường xuyên nha. Ủa em vậy tình trường của em sao em? Dạ em chưa trải qua mối tình nào chị. Chi. Bây giờ tình trường của em sao? Em đã tìm hiểu hai người rồi ạ. Nhưng mà sau thời gian tìm hiểu thì có những cái không hợp cho nên là không có chính thức quen ạ. Ồ sao vậy? Mình đưa ra tiêu chí cao quá hay sao em? Cái mẫu người bạn trai của em như thế nào? Về ngoại hình thì cao 1m65 trở lên. Rồi được. Có óc hài hước chút. Anh này chắc dư rồi. Cũng là người biết lắng nghe, chia sẻ và quan tâm gia đình ạ. Rồi có điều gì em không thích ở người bạn trai không? Dạ em không thích bạn trai bụng bự. Ở dơ. Ở dơ. Không biết là cái này anh có sửa được không ạ?
Tình yêu đủ lớn thì anh sửa được hết. Bạn này không có tình yêu chắc thúi luôn á. Em nói cho anh đi, em muốn tìm bạn gái như thế nào? Chiều cao trên 1m53. Ưa Nãy nhìn. đây ta nói 52 rồi. Ơi gì hàng chí ế. Tóc ngắn, mắt to. Tóc ngắn, mắt to. Rồi, được. Rồi là người phụ nữ của gia đình. Anh thấy có đó. Sạch sẽ, thơm tho. Em biết Ừ. nấu ăn á anh. Biết nấu ăn. Rồi. Điều gì em không thích ở người bạn nữ? Dạ không thích là xăm mình. Xăm. Không có xăm. Hay ngồi lê tán phét ạ. Ngồi lê tán phét có không? Dạ không. Không có. Chỉ vậy thôi anh. Vậy thôi, đơn giản. Rồi bây giờ tôi hỏi là bên kia nè, là bây giờ chừng nào tiến tới hôn nhân được? 2-3 tháng gì đó chị. Cái gì 2-3 tháng? Chưa khắc phục được cái vụ ở dơ ai cưới? Vậy thì em sẽ cố gắng một ngày em tắm một lần ạ. Rồi cưới xong về ở đâu? Ở công ty cũng được chị. Công ty ta cấp cho cái phòng ở đó hả? Dạ đúng rồi anh. Rồi Rồi, khoảng bao 2-3 lâu thì em mới có thể có cái nhà riêng cho hai chồng ở được? Em có nhà rồi anh, nhưng mà em cho thuê rồi ạ. Rồi, có nhà được rồi. Quận mấy em? Dạ quận Bình Tân ạ. Quận Bình Tân, được không em? Dạ được. Anh này thực chất á là anh dễ thương lắm. Nói thôi chứ không có dơ đâu. Thôi chút thôi. Nói chung là về mình sửa được anh. Em có ngại làm dâu không? Dạ em thì không ngại làm dâu, em nghĩ là làm dâu thì giống như mình có thêm một người cha, một người mẹ nữa. Rồi, hôm nay bạn trai đi với ai? Dạ em đi với anh chị họ với đồng nghiệp ạ. Rồi, chào em. Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Linh, chào mọi người ạ. Nói chung trong công ty thì Thiện là người công việc là làm rất là chu đáo. Đúng thực sự là có một cái tính hơi ở dơ một chút. Trong công ty luôn luôn có người giúp việc rồi. Vâng, thì còn quần áo thì Thiện luôn giặt sạch sẽ lắm, nhưng chẳng qua là để vài ngày mới giặt một lần thôi, chứ không đến nỗi mà như Thiện nói đâu em ạ. Thì chị thấy là hai em là có một cái lợi là đều ở Bảo Lộc, Lâm Đồng rồi, 29 tuổi rồi, cũng đến lúc mà cái tuổi kết hôn thì chị thấy em rất là cũng xinh xắn, trắng trẻo, mà chị thấy có vẻ là hợp với Thiện. Thì chị nghĩ là chị sẽ phải mất một chỉ vàng rồi. Bởi vì là chị có hứa với Thiện là nếu mà em lấy vợ thì chị sẽ tặng em một chỉ vàng. Thế thì có nghĩa là chị mất thật rồi Thiện ạ. Dạ, em Nên tưởng hai một em cố cây lên. ấy. Bạn gái mình đi với ai? Dạ em đi với hội độc thân nhà em ạ. Hội độc thân. Rồi, cho chị gặp hội độc thân bên nhà gái. Tự giới thiệu em là em cùng phòng với chị Bích ạ. Bích nhà em thì ở nhà là một người rất là hiền lành, rất là dễ thương. Có một cái là Bích rất là siêng tắm, dạ, rất là sạch sẽ và cầu toàn trong mọi việc đó. Nên là thành ra Bích hơi khó. Dạ, em thấy anh là một người khá vui tính, khá dễ thương và em nghĩ đạt 85% của Bích rồi. Rồi, cảm ơn em. Bây giờ gặp mặt nhau ha, mình cải thiện cái vụ đó nữa là xong rồi đó, chị thấy Bây hợp giờ rồi đó. chúng ta sẽ kéo hàng rào này Kéo cho hàng hai rào. bên gặp nhau. Bắt đầu. Có món quà tặng em á. Cái hoa này là em tự trồng. À, ủa vậy hả? Và cái chai nước hoa thì em cũng tự làm luôn ạ. Ồ, hoa tự trồng. Hay quá ha. Vậy là Còn cái nước hoa kia kìa, Cái nước hoa là em tự làm. làm bằng gì? Dạ tại vì em làm ở công ty hương liệu á, nên em cũng biết pha chế nước hoa. À, hay quá. hay. Mặc dù ở dơ nhưng không có bốc mùi. Có gì nữa không? Thể hiện luôn đi em. Chị thấy có cái gì trên bàn nữa kìa, em làm luôn cho ấn Dạ tượng. ngoài ra em còn biết chơi một số nhạc cụ âm nhạc. Rồi, xin mời em. Dạ được rồi ạ. Mới tập hôm qua đó, thông cảm nha. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu câu chuyện đi. Các bạn cảm nhận về nhau thế nào? Em thấy anh sao? Dạ em thấy anh khá là hài hước. Về ngoại hình thì chắc là giống như những gì em nghĩ ạ. Anh Anh thì cảm nhận thấy về em em như thế nào ạ? rất là dễ thương, Dạ, trắng. cảm ơn.
với lại cùng quê nữa thì đám cưới nó chắc cũng nhanh. Dạ. Hồi nãy em có nghe anh nói là 1-2 tháng là cưới, mà sao em nghe gấp quá vậy anh? Cái đó là anh nói hài hay sao ạ? Không, anh nói thật đấy chứ. Thì không thì lâu hơn cũng được, tùy à. Nếu mà đã tìm hiểu rồi mà mình thích là mình làm thôi. Hôn nhân là phải dựa trên cái gì đó mà mình phải suy xét kỹ lưỡng, tìm hiểu nhau, kỹ nhau thì mình mới nên tiến tới hôn nhân à. Em nghĩ là mình nên cho thời gian tìm hiểu để mình hiểu tính của nhau. Đúng rồi. Dạ. Khi mà yêu thì anh có thói quen là như là giám sát người yêu mình quá không ạ? Tại anh chưa yêu lần nào nên anh cũng không biết là giám sát người yêu đâu. Anh yên tâm. Con gái hát tặng chàng trai một đoạn bài hát nào đó. Thực ra em hát cũng không có hay đâu, chỉ là hay hát thôi. Em theo anh qua những cánh đồng thơm lúa Việt Nam, nơi bao năm xa cách tương chinh hôm nay lớn dần. Lòng buồn dời dời xa xăm, gợi lại kỷ niệm khôn nguôi. Trong khói lam ban chiều và mái tranh thoa còn nằm nôi. Cây mẹ che bóng mát môi, chiều ta đứng chờ nhau. Như âm xưa như ngỡ sông lại bên giây phút đầu. Lời nào ngọt ngào cho nhau, tình nào hò hẹn mãi sau. Thôi hãy xem như cuộc đời ngủ quên chìm vào lắng sâu. Mỗi một tuần chúng ta gặp nhau mấy lần, các bạn có thể trao đổi luôn đi. Thời gian rảnh của anh là khi nào ạ? Là anh rảnh buổi tối từ thứ Hai tới Chủ nhật luôn. Từ thứ Hai tới Chủ nhật, còn ban ngày thứ Bảy Chủ nhật anh không rảnh à? Thứ Bảy Chủ nhật thì anh rảnh nguyên ngày. Vậy chắc em bận hơn anh rồi. Em dạy cả ngày thứ Bảy luôn ạ. Tức là em rảnh chiều Chủ nhật và các buổi tối khoảng từ 7 giờ. Em cũng rảnh buổi tối ạ. Thì buổi tối mình hẹn hò cũng được. Dạ. Thì anh có thể làm học trò tiếng Anh của em được không? Vậy thì em dạy anh ok. Dạ, Cứ miễn dạy phí. vài câu đi. Tình yêu là như thế nào? Anh biết nói anh thích em như thế nào? I like you. Dạ, I like you. Học trò nào dạy được á anh Linh? Em dạy anh ấy một câu là anh sẽ yêu em đến suốt cuộc đời. I will love you forever. I will love you forever. Nói nguyên câu đi. I will love you forever. Thật hay. Rồi bây giờ mình tỏ tình sao cho lãng mạn hay chút xíu. Để em hát một bài đi chị. Hát một bài. Dạ. Rồi. Cháy lên đi lửa thiêng, cháy mai cho bóng em hiện ra. Giữa ngọn lửa em trao bầu rượu, em trao lời nói. Nhớ mai, nhớ lời nói lửa cháy diều đắng ngày nào. Còn đàn chim chư rao bay qua dưới bầu trời. Còn dòng sông Giuông Pa trôi qua dưới mặt trời. Còn yêu em anh còn yêu em mãi người ơi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thủ tục nha. Mời bạn để tay nút bấm. Đây. Chưa có hứa đó nha. Đây. Dạ anh hứa trước đi rồi. Anh hứa là sẽ tắm thường xuyên. Hôm nay trước mặt khán giả thì anh xin hứa là sẽ tắm nhiều hơn một lần một ngày. Rồi, đặt tay vào nút bấm nha hai bạn. Được rồi ha. Chúng ta hãy suy nghĩ thật kỹ và đưa ra quyết định của mình. Chúng ta đã trò chuyện để phần nào hiểu được nhau, nhưng quyết định bấm nút là để hẹn hò. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay nhau nha hai bạn. Vẫn như thường lệ. Chưa yêu lần nào phải không? Từ từ. Lâu lâu Cảm nhận. chưa yêu lần nào mà. Từ từ thôi. Từ từ, để yên. Để yên, hít vô, sâu vô. Rồi. Đẹp của anh. Cái này hay nha. Cái vụ này hay nè. Bảo vệ được của ấy.
Trong đầu bạn bạn tưởng tượng cái cô gái rồi bên kia như thế nào? Cao, trắng, tóc trắng, chắc mái tóc của ấy dài. Tóc dài. Khoan. Đứng coi. Trời đất ơi, lần đầu tiên đi hẹn hò mang dép kỳ vậy? Dép Lào hả? Lên em có nghe nhầm không? Ăn dép Lào đi hẹn hò hả? Thôi ngồi đi, từ đến coi sao thấy lạ quá. Cái gì kỳ vậy? Một tay cầm bông hồng, một tay cầm cục gạch. Nghĩa là tặng bông hồng không lấy là chơi luôn cục gạch luôn hả? Bạn tên là gì? Em tên Thanh Liêm. Thanh Liêm. Mặc đồ võ chắc là học võ ra hả? Dạ. Nhiêu tuổi rồi bạn? Dạ 22. 22 tuổi. Hôm nay bạn đi có ai cổ vũ cho bạn không? Dạ có. Ai đâu? Lên dép Lào cha vô. Lên dép Lào cha vô. Bạn có rung hồi hộp gì không? Dạ có. Bắt tay bạn cái coi. Ui. Sao vậy anh? Anh bị gì vậy? Anh Linh. Trời ơi. Bạn học võ thành ra là hình như bạn bóp tay nó hơi nặng chút xíu. Trời ơi, bóp tay mà em tưởng đâu anh ăn cục gạch rồi. Hiểu chưa? Anh cũng lo cục gạch lắm, không biết nó thuộc về ai đây. Nếu mà nó không thuộc về người nhận bông hồng chắc nó thuộc về người mai mối quá. Nếu mà bạn ấy không được hẹn hò là chắc mình sẽ nhận cục gạch đó. Rồi, và bây giờ xin mời quý vị hãy hướng mắt về và nhìn xem bạn nữ của chúng ta ngày hôm nay như thế nào nhé. Xin mời bạn. Rất là có gu, mặc dù rất là giản dị nhưng mà không có kém phần chói lóa. Nhìn sơ phía trên tưởng là giản dị, sơ mi cài cổ nhưng phía dưới là chói lòa. Em tên gì? Dạ em tên Nguyễn Đặng Thu Hằng. Em 22 tuổi. Hằng 22 tuổi. Hằng đang làm gì? Công việc hiện nay là làm gì? Dạ em đi học. Học đại học hả em? Dạ em đi học. Em học bên ngành nào, khoa nào? Em học tài chính ngân hàng. Học tài chính ngân hàng. Em ơi, hồi nãy bạn nam bên kia đi là cũng có rất là nhiều bạn bè theo cổ vũ. Vậy hôm nay Hằng đến đây có ai theo cổ vũ Hằng không? Dạ có gia đình em. Gia đình là ai? Có bà nội nè, có mẹ với có chị. Hết luôn 3 thế hệ luôn hả? Đâu gia đình bạn đâu? Dạ ngồi đây ngồi. Xin được chào các tay. Cố lên, cố lên. Tôi nói thiệt nha, trong cuộc đời tôi chứng kiến nhiều cuộc hẹn hò, chưa thấy cuộc hẹn hò nào có ông nội bà nội bên có cả gia đình đi theo hết trơn. Cái này cũng hơi khó, hơi căng rồi nha. Xin hỏi bạn Liêm Dạ. Bạn nghe rõ bạn kia tên Hằng là chứ gì? Dạ. Bạn kia đang học đại học. Dạ. Còn bạn đang học gì? Em cũng đang học đại học. Đại học luôn? Đại học sao đi học võ nữa? Là em học đại học thể dục thể thao Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia 2. Vậy bạn học năm thứ mấy rồi? Dạ năm thứ tư. Năm thứ tư rồi. Dạ. Tính cách của bạn là như thế nào? Mạnh mẽ, có đôi chút lãng mạn. Mạnh mẽ, lãng mạn. Cao nhiêu? Cao mét mấy? Dạ em cao 1m73. 73. Nặng chắc cũng cỡ 70 kg hả? Dạ 71. 71 kg. Nước da trắng tươi. Trắng lắm hả? Trắng lắm hả? Nước da trắng tươi. Trời ơi. Tụi em thích da trắng lắm á. Tại vì em không có được trắng, em rất là ngưỡng mộ những người đàn ông da trắng. Em có thích da trắng không? Dạ trắng công tử lắm chị ơi. Chứ em thích làm sao? Ngâm ngâm giống em. Thích ngâm ngâm giống em. Bên kia mà trắng là bên kia rớt rồi đó nha. Bên đây người ta thích da ngâm ngâm thôi. Chiều cao bạn em thấy sao, có cao quá không? Dạ hơi thấp. Chứ em muốn làm sao? 1m75 trở lên. Bên đây muốn 1m75 trở lên, bên kia mua đôi giày cao gót mang đi. Em ơi, cho chị muốn hỏi em một tí nha. Hồi nãy chị đùa với em thôi, chứ còn hôm nay em tại sao lần đầu tiên đi hẹn hò thì chị nghĩ bạn nữ mình là rất là xí xọn, nó muốn làm đẹp đúng không? Tại sao em lại chọn một đồ đơn giản như vậy? Dạ tại đây mới là cá tính của em. Dạ. Vậy là cá tính của em thích đơn giản. Dạ đơn giản nhưng mà đẹp. Đơn giản nhưng mà đẹp. Đơn giản mà đẹp, chị đồng ý với em. Rất đơn giản và rất đẹp. Dạ. Bên đây còn đơn giản hơn nữa, mặc đồ đi tập để gặp luôn á. Tập gì vậy anh? Tập võ. Hả? Mặc đồ tập võ đi gặp luôn thì đơn giản lắm. Bạn sở thích của bạn là gì? Bạn thích gì? Võ thuật. Võ thuật. Giải trí bạn thích gì? Có thích hát hò gì không? Thích hát loại nhạc gì? Nhạc trầm. Nhạc trầm. Buồn. Không có thích sôi nổi hả?
Rồi đó, sở thích bên đây đó. Bên đó như thế nào? Em thích đi du lịch. Đi du lịch. Thích ăn uống với bạn bè, đi ca hát, nhảy múa. Nói chung là em thích cái gì năng động á là em thích. Nhảy múa là sao em? Ấy thì mình vừa ca hát vừa nhảy luôn à? Chị nhìn thấy em rồi chị thấy em năng động rồi. Nè anh Linh ơi, bạn gái em có đồng điếu rất là đẹp nha. Bên đây cứng cáp nha, dân võ thuật nha. Đi tới hẹn hò đầu tiên cầm cục gạch nha. Nhưng mà em thấy mâu thuẫn quá à. Cái gì mà vừa cứng mà vừa mềm là giờ Vậy sao? tôi hỏi bạn nè, lý do tại sao bạn một tay cầm bông hồng, tại sao tay cầm cục gạch là sao? Một bên tay em cầm bông hồng đó là thể hiện sự lãng mạn em muốn dành cho cô ấy. Còn một bên cầm cục gạch em muốn chứng tỏ là sức mạnh em có thể bảo vệ được cô ấy. Cái này hay nha. Cái vụ này hay nè. Bảo vệ được cô ấy. Trong đầu bạn tưởng tượng cái cô gái ngồi bên kia như thế nào? Cao, trắng, chắc chắn. Chắc mái tóc cô ấy dài. Tóc dài. Trắng mà có trắng trong tương lai nếu tóc trắng. Dài có dài nếu 6 tháng tới không cắt tóc. Em ơi, ở bên kia là người ta chơi thể thao, người ta tập võ, em có chơi thể thao gì không? Dạ em có bơi với chơi cầu lông. Ok vậy là được rồi, là mình cũng có thể thao, người mình mạnh khỏe rắn chắc. Em nghĩ là em có ưu điểm gì? Ưu điểm của em là hay ăn. Ưu điểm là hay ăn. Câu hỏi nữa chị muốn hỏi em là cái mẫu người đàn ông lý tưởng của em là như thế nào? Em hả? Cao to, mạnh mẽ, đừng có lãng mạn quá, đừng có ghen quá, đừng có đặc biệt là phải hay cười giống em. Cười bên đây cười hoài. Cười hoài à. Nè, đừng có ghen quá nha. Bên đây hồi nãy bên kia nó đừng có ghen quá. Bạn có ghen, có tính hay ghen không? Thấy cầm cục gạch là nghi lắm à. Có đâu, cầm cục gạch để bảo vệ bạn gái thôi mà. Bạn hay ghen rồi bạn nói đi, tính bạn có ghen không? Dạ không. Không có ghen. Đúng rồi, đâu có ghen đâu. Không ghen. Được đó. Bạn có thích bạn gái bạn biết đánh võ không? Dạ thích. Để về hai người đánh lộn hả? Không có. Chứ làm chi? Trao dồi võ thuật. Trao dồi võ thuật. Bên đây muốn học võ đó, bên kia có muốn học võ không? Em nghe bên đó biết quýnh võ rồi bảo vệ em là em vui hay là em sợ? Em sợ. Em sợ. Em sợ. Lý do tại sao đến bây giờ mà bạn vẫn chưa có người yêu hả bạn trai? Tại vì em lo cho việc học. Bây giờ việc học của em đã đâu vào đó rồi, nên giờ em có dành thời gian nên em muốn tìm một nửa. Giờ đánh thời gian rồi, đánh thời gian đi tìm người yêu rồi. Dạ. Mẫu người yêu của bạn là như thế nào? Mẫu người yêu của em cũng đơn giản, giản dị và biết làm đẹp cho mình là được. Vậy là hợp rồi, bên đây rất là đơn giản, rất là giản dị. Từ nãy giờ người ta giới thiệu rồi mà. Em mẫu người lý tưởng của em có thần tượng ai không? Dạ em thần tượng ca sĩ Lam Trường. Bên đây cũng giống Lam Trường lắm rồi nha. Giống Lam Trường không? Giống rồi nha. Trời ơi, cho coi nha, cho coi cái nha. Anh Lam Trường ơi, có em Cát Tường viếng thăm. Ấn tượng chưa? Đôi dép Lào màu đỏ. Nghĩ sao mà mang đôi dép Lào hả? Đó là cá tính và phong cách của em. Phong cách thì lạ lùng vậy. Ôi nước da này ấn tượng quá, rám nắng quá. Ôi nhìn mà thích làm sao. Em ơi, nói chung là mình bỏ ra cái tình huống đôi dép Lào, cái tình tiết đôi dép Lào đó là cái cá tính thể hiện bên ngoài, nhưng mà chị thấy ẩn sâu bên trong người đàn ông này là một cái gì đó rất là bí hiểm. Bên kia thần tượng Lam Trường, em có thần tượng ai không? Em thần tượng người mẫu Thanh Trúc. Thanh Trúc hả? Tôi biết Thanh Trúc à, nhìn coi giống Thanh Trúc không nha. Người mẫu Thanh Trúc. Cười kỳ á. Em giới thiệu đâu có Hoa đúng không? Quá trời xinh xắn và duyên dáng. Nhìn bên kia giống Bùi Trúc lắm. Nói chung là dễ thương lắm. Dạ. Mặt quần đỏ, hợp với dép Lào á. Dép Lào đỏ, dép Lào đỏ. Bây giờ bạn đang có nôn nào muốn gặp Linh không? ơi, Linh ơi, giờ khắc giao thời đã đến rồi. Linh ơi, nôn nao quá muốn rồi. Không? Muốn gấp không?
Gạch phải không? Giờ bạn cầm cục gạch hay là bông hồng? Bông hồng. Bông hồng. Rồi cầm lại đi. Chuẩn bị. Giờ khắc quan trọng đã đến với hai bạn, bạn Liêm và bạn Hằng. Và bạn quay mặt về phía cái màn. Màn tình yêu. Chuẩn bị. Kéo lên. Bắt đầu. Mở mắt ra. Cục gạch giấu đâu rồi anh? Kìa. Em yên tâm rồi. Hai bạn có quyền trò chuyện trong vòng 2 phút. Bắt đầu. Trước khi nói chuyện nên mình tặng bạn luôn. Trời ơi, ngưỡng mộ quá. Quá dữ. Thích quá. Mình nghe nói là bạn đang tìm một người có đủ sức khỏe để bảo vệ cho bạn. Bạn nghĩ sao gì về mình? Liêm mạnh mẽ hết sức có thể luôn. Tiếp đi bạn. Có 2 phút thôi mà, nhanh lên. Bạn nghĩ sao về mình? Bạn rất là gần giống như gần phải nói là tí nữa là như người mẫu Thanh Trúc rồi. Là còn 30 giây nhanh lên. Nói gì đi. Mình hẹn hò nha. Hết thời gian. Hết giờ rồi. Quay lại. Bây giờ thời khắc quan trọng. Chuẩn bị. Để tay các bạn sau. sẽ có 3 tiếng đếm ngược. Tay phải đây. Và để tay vào nút bấm để xem trái tim màu hồng có hiện lên hay không. Một, 2. Không biết bạn nữ có muốn hẹn hò hay không, còn bạn nam thì muốn rồi đó. 3, bắt đầu. Chúc mừng. Mọi người đứng dậy. Vui quá. Cảm giác của bạn trai thế nào khi bạn gái đồng ý hẹn hò với bạn? Em rất là vui. Nếu như bạn nữ mà từ chối không muốn hẹn hò thì bạn nghĩ sao? Thì đó là do duyên số của em chưa đến. Giờ bạn thấy đến chưa? Dạ đến rồi. Còn em tại sao em quyết định nhanh lẹ vậy? Em nói chị nghe coi. Em cũng biết. Em cũng biết nữa. Nhưng mà chị thấy em cầm cái hoa là chị biết em rất là thích. Thay mặt chương trình, bạn muốn hẹn hò gửi tặng bạn một cặp vé xem phim. Đây là cơ hội đầu tiên và tôi nghĩ rằng bạn hãy nắm chắc cơ hội đó để tiến xa hơn nữa. Thì tặng hai bạn. Mời hai bạn nắm tay nhau và dắt nhau đi xem phim. Trời ơi. Đứa này em cảm ơn hai bạn. Mời hai bạn. Cảm ơn nhiều nha. Hai đứa cảm nhận về nhau đi, lần đầu tiên hai em gặp mặt nhau đó. Anh thấy em cũng khá dễ thương. Nhất là đôi mắt. Các bảo là đôi mắt là cửa sổ của tâm hồn. Anh nhìn mắt em á, anh tưởng bồ câu. Còn mắt anh thì là diều hâu rình mồi. Em tên là Đoàn Thị Thu Hường, em tới từ Bình Phước. Em 26 tuổi, hiện đang làm ở công ty sản xuất tại Bình Phước luôn ạ. Rồi mời bên bạn trai. Lời đầu tiên cho em xin kính chào tất cả quý vị khán giả và các bạn đã có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Em chào anh Quyền Linh, em chào chị Hồng Vân ạ. Chào em. Dạ. Em tên là Nguyễn Công Minh, năm nay 27 tuổi, hiện tại đang sinh sống và làm việc tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Hiện tại em đang làm việc tại công ty Tân Cảng, Long Bình. Minh làm về công việc gì Minh? Em làm ở phòng điều độ ở công ty Tân Cảng. Rồi bây giờ á, cứ nói về mình đi. Điểm mạnh là cái gì nè? Tính cách của em thì rất là thẳng thắn, sống với mọi người chân thành. Và được cái cũng có tính một chút xíu về gia trưởng. Phụ nữ mà có tính gia trưởng hả? Dạ. Cha căng vậy ta? Thường xưa người ta nói đàn ông có gia trưởng, với phụ nữ cũng có tính gia trưởng nữa hả? Dạ, tại vì em là con lớn trong gia đình, có 2 em nhỏ nữa nên là em phải có cái tính đó thì em thì của em mới trị được 2 đứa kia đúng không? Dạ, thay ba mẹ muốn nắm. Em đã có mối tình nào chưa? Dạ, có ạ. Rồi có áp dụng cái gia trưởng đó trong tình yêu không? Dạ, hồi đó quen nhau thì là học sinh nên là bạn ấy cũng rất là rụt rè. Thì em sẽ là người chủ động. Em tỏ tình trước. Cũng hay đó chứ. Bây giờ thì em nói về tính cách của em đi. Điểm mạnh, điểm yếu thế nào? Vâng, tính cách của em thì là vui tính, hài hước, nhiệt tình. Điểm mạnh thì nói chung là có một chút sáng tạo.
có óc hài hước rồi luôn quan tâm đến mọi người. Em có tật xấu gì không? Dạ đương nhiên ạ, ai cũng sẽ có một điểm yếu riêng của mình. Cụ thể. Em thì tính còn hấp tấp. Hấp tấp. Là con hơi thiếu kiên nhẫn á. Vẫn còn hay quên. Em có mấy mối tình rồi? Hiện tại thì em chưa có mối tình chính thức nào cả. Nếu mà có cũng chỉ gọi là quen sơ thôi hả? Đúng rồi, cũng không có quá thân thiết gì. Tức là chưa có tình yêu. Vâng, có thể gọn như vậy. Ồ vậy đó hả? Từ đó tới giờ luôn hả cưng? Dạ. Cái mẫu người đàn ông mà em thích là như thế nào? Em không có yêu cầu về ngoại hình. Không có yêu cầu về ngoại hình? Dạ. Sao cũng được. Dễ nhìn thôi. Về tính cách thì quan trọng hơn với em. Tính cách ví dụ? Đầu tiên là phải biết quan tâm người khác. Và hiếu thảo với gia đình. Em cũng yêu cầu là bạn ấy có một cái gọi là hơi trầm tính chút xíu. Bên kia yêu cầu người yêu không cần cao thấp, không cần ngoại hình gì hết. Còn em sao? Em nếu cô gái từ 1m6 trở lên thì là tốt quá rồi. Có gì khuôn mặt luôn tươi cười, gọi là thần thái lúc nào cũng vui tươi lạc quan á, gây cái gọi là sự năng lượng tích cực cho người đối diện. Nếu mà bạn gái gia trưởng thì em có đồng ý không? Cái này em nghĩ là sau một thời gian tìm hiểu thì em mới có thể gọi là có làm quyết định chính xác được. Chứ bây giờ nếu mà nói ra thì còn sớm quá. Thì sao? Cưng, chị thấy em đang rối đúng không? Thật sự là câu trả lời này hơi khó. Nhưng mà cái điều gì mà em không thích nhất ở người phụ nữ? Không thích nhất nè, em hay nói vui ấy, cứ là ảo tưởng sức mạnh, quá kiêu kỳ, cứ là nghĩ mình là trung tâm của vũ trụ. Đại khái là em không thích con gái ở cái điểm là ảo tưởng sức mạnh. Dạ đúng ạ. Còn em không thích ở người đàn ông là điều gì? Gia trưởng. Em gia trưởng mà em không thích người ta gia trưởng? Dạ. Vậy là coi như là không, bạn này sẽ phải lấy một cái người đàn ông không biết gia trưởng là gì để cho em gia trưởng. Bởi vì đôi khi là bên đây là phải suy nghĩ cho kỹ nha. Mà em gái đi với ai vậy? Dạ em đi với bạn thân và 2 em gái ạ. Dạ xin chào cô chú và tất cả mọi người. Con xin đính chính lại một chút là chị con không có phải là gia trưởng mà ép tụi con làm theo cái này làm theo cái kia, nghiêm khắc chứ không phải là gia trưởng. Còn tính cách thì em nghĩ là ai rồi cũng phải có sự thay đổi thôi, nên là nếu mà anh chị đến với nhau thì chắc chắn là chị em cũng sẽ thay đổi và để hoàn thiện mình hơn. Rồi, cảm ơn em. Thấy thích thở phào. Trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi với mẹ em. Em xin chào chị Hồng Vân và anh Quyền Linh ạ. Em là mẹ của Minh. Minh thì rất là hiền và có hiếu với bố mẹ. Thấy cháu bên đây thì dễ thương. Về ngoại hình thì cũng rất là xinh xắn. Dạ, còn cái tính nết ấy, thì nếu mà người ta nói là đủ yêu thương á, thì con người sống với nhau người ta sẽ dễ bỏ qua những cái lỗi lầm. Cái quan trọng là hai cháu thật lòng thương yêu nhau. Còn cái chuyện mà cháu hơi khắt khe với các em ấy thì cũng là một điều tốt để sau này còn dạy con. Dạ. Cho nên rất là mong là hai cháu đến được với nhau. Rồi, cảm ơn đàn trai. Bây giờ thì hai đứa đã nghe hết rồi ha. Góp ý của hai bên cũng như nãy giờ mình cũng nghe qua cái rào này rồi. Giờ mình gặp mặt nhau mình cảm nhận thôi, mình quyết định thế nào nha. Mở rào. Anh chào em. Dạ anh. Hôm nay anh đến thì có một món quà tặng em. Dạ, cảm ơn anh nhiều. Em có món quà, nó là một cặp. Anh có thể móc vào chìa khóa xe hoặc là móc vào chìa khóa nhà gì đó. Nó là một cặp màu khác nhau thôi, nhưng mà kiểu dáng là giống nhau. Thì em mong rằng là em với anh hai tính cách khác nhau nhưng mình sẽ đi chung được một con đường, hướng chung một lý tưởng. Anh cũng rất mong điều đó. Anh cảm ơn em. Hai đứa cảm nhận về nhau đi, lần đầu tiên hai em gặp mặt nhau đó. Anh thấy em cũng khá dễ thương. Dạ. Nhất là đôi mắt. Ta bảo là đôi mắt là cửa sổ của tâm hồn. Anh nhìn mắt em á, anh tưởng bồ câu. Còn mắt anh thì là diều hâu rình mồi. Thần tượng của em là gì? Mẫu người thôi à? Không, thần tượng của em á có thể là bất kỳ những người trong lĩnh vực ca nhạc, khấu điện ảnh hay là khoa học hay gì. Em thần tượng K-pop. Vậy giống em gái của anh này, nó cũng rất thích K-pop, mặc dù anh không thích chút. Còn anh? Thần tượng của anh à, khá nhiều đấy. Nhưng mà anh ấn tượng nhất là Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Người đàn ông mạnh mẽ, văn võ song toàn, khả năng gọi là ứng biến tình huống, xoay chuyển tình thế. Cho dù gặp bất lợi đến đâu cũng vẫn giữ thái độ bình thản. Anh thấy đấy là một mẫu người mà anh luôn phấn đấu để một phần của người ta. Em bây giờ em có hỏi bạn này về vấn đề nếu như tụi em lấy nhau á thì là hai đứa sẽ ở đâu? Rồi có làm dâu không? Em phải suy nghĩ kỹ nha. Em với anh là yêu xa đấy. Anh một hiểu. tuần có thể gặp nhau một lần hoặc 1 tháng. Nhưng mà rồi lấy nhau thì là ở đâu nè? Ở Bình Phước hay là ở Biên Hòa nè? Quan điểm của anh á là muốn vợ sống cùng với nhà ở với bố mẹ với anh. Nhà em á thì em vẫn về thường xuyên được, không vấn đề gì hết. Thật ra là gia đình em không có đặt nặng vấn đề là đi làm dâu hoặc là ở lại gần bố mẹ để chăm sóc bố mẹ em. Nhưng cái đó em tự nhận thức được. Tại vì em không biết được sau này là em gái của em sẽ ở xa hay ở gần. Em sẽ luôn dành cái điều tốt đẹp nhất cho em gái của em. Anh hiểu điều đó. Bạn này là có tư tưởng chị tôi á, chắc mê chú Trần Tiến ha. Cầu xây xong đã lâu hả? Tức là giờ để cho các em Chỉ xin cho em thôi. Quan điểm với con cái thế nào? Trai con gái gì đó? Anh thì cũng như mọi người thôi. Dù gái hay trai chỉ 2 là đủ. Em là em muốn 3. 3. Dạ, cho đông vui anh ạ. Thích 3. Chia hơi khó đấy. Tại sao lại khó? Anh Tại khó là chia đôi lúc nào sẽ dễ hơn chia 3. Đấy là cái suy nghĩ vui thôi, không có gì hết. Rồi các bạn hát tặng nhau đi để chúng ta cảm nhận về cảm xúc của nhau. Dạ vâng ạ. Em biết bài Giấc mơ Chappie. Ôi ra gà lấy rừng cây ngọn núi nghe tiếng đàn Chappie. Ai yêu tự do yêu rừng xanh thì lên núi nghe đàn Chappie. Tôi yêu Chappie không còn cô đơn, không buồn, không vui. Tôi nghe Chappie chợt thấy nao lòng vì một giấc mơ. Ôi Chappie. Hát rất là tâm trạng luôn, hát rất là tâm trạng luôn. Rất là cảm xúc. Rồi mời bạn gái. Bé ơi mơ gì thế em, mà sao đôi mắt em màu xa xăm. Cắt giùm con. Con quên lời rồi. Chết, cô không biết bài này con ạ. Bài này, cô biết mỗi bài chị tôi. Bé ơi mơ gì thế em, mà sao đôi mắt em trông vào xa xăm. Cớ sao không nhìn thấy anh, từ lâu đã ngắm em xinh như một thiên thần. Ghét ghê ai thèm biết anh, người ta đang ngắm muôn hoa vào mùa xuân. Cớ sao thôi tới đó. Được rồi, tới đó được rồi. Đúng rồi. Không phải là vấn đề hát hay không hát hay, nhưng mà hát bằng cảm xúc để mà cảm nhận cảm xúc về nhau. Hai bạn phải nói là cũng rất là cảm xúc trong cái bài hát vừa rồi. Bây giờ á hãy tiến đến nắm tay cô gái và cảm nhận, và chúng ta nói hết những cái suy nghĩ của mình về người đối diện, về những cái cảm nhận từ nãy giờ nào. Nắm tay đi, hai tay nắm vô. Em kiểu đó. Bắt tay nhau thế nhỉ? Quên, anh chưa hỏi em cao khoảng mét mấy nhỉ? 1m65. Bởi vì nếu sau này anh có hôn một cô gái thì anh sẽ đỡ mọi cổ hơn. Anh nói thật là khi anh thích một người á thì thời gian nó dường như nó trôi chậm lại á. Một ngày mà mình không gặp người ta á, thì cảm giác như 24 tiếng vừa trôi qua. Em thì hiện tại em đang cần một người có thể bao dung được cái tính cách của em. Anh nhắm là anh có thể làm được điều đó không? Anh yên tâm, em cũng biết nằm nũng rồi. Nhưng mà không phải lúc này. Em còn gì nữa không? Không. Rồi, hết thời gian. Như vậy là chúng ta đã hết thời gian trao đổi với nhau. Bây giờ các bạn để tay vào nút bấm. Đã đến lúc chúng ta lắng lòng mình lại, suy nghĩ cho nó kỹ, xem người này có phải là người cùng đi với mình trên con đường hay không, yêu xa có được hay không, một tuần có thể gặp nhiều lần hay không, có khắc khoải vì xa nhau hay không. Quyết định từ trái tim của mình các bạn nhé. Và khi bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Chuẩn bị 3 2 1. Hết thời gian.
Nắm tay nhau đi. Bây giờ phải chính thức là nắm tay chứ không phải bắt tay. Bây giờ còn là bắt tay không à? Em nói quen nghe là Linh giống như là một cái giao dịch vừa xong á. Rất là Putin luôn á. Cái này là tình yêu chứ không phải là bắt tay. Nắm tay nhau thế nào? Để tay trái ra. Anh thường hay suy nghĩ hơi lâu. Có nghĩa là Quá thời gian lâu. quyết định là nếu mà thời gian là 60 giây ấy, thì anh đến giây 59 anh quyết định. Đấy, bạn gái rất là chủ động, bấm luôn ngay từ lúc đầu. Em không thấy điều đó. Lúc em đang suy nghĩ tương lai. Tương lai em suy nghĩ gì? Em đang lập kế hoạch là từ 2020 đến 2030 mình làm cái gì, 30 đến 40 mình làm cái gì. Gì xa vậy? Nãy suy nghĩ vậy đó hả? Trời ơi trời, tôi suy nghĩ có ngày mai hẹn bạn ấy ở đâu. Dạ Tôi vâng. suy nghĩ tới 2030 đằng. Rồi một nụ hôn đầu tiên. Chưa bao giờ hôn ai đấy. Hôn sao cho coi được đó. Thấy nó không có ra gì chân á. Nó chưa có ra cái gì chân á. Đó kìa, đó. Đã vạn sự khởi đầu nan ạ. Không sao. Thấy chưa? Người ta bản lĩnh chưa? Dạ. Làm lại y chang thử coi. Em để cho anh chút. Đó. Nắm tay nhau, đúng rồi. Mạnh mẽ lên, không có phải bắt tay. Trời ơi. Bắt tay hoài hả? Cứ bắt tay hoài. Giao dịch thành công. Anh nghĩ tình yêu đủ thăng hoa thì cái chuyện không có xa gì mấy đâu. Nửa vòng trái đất người ta còn bay về đây mà ha. Có nghĩa là nhà mình có nhà trọ. Vâng. Nếu ở chung với ba mẹ thì ở chung, không thì cho một căn nhà trọ. Vâng, quản lý trên đấy cũng được. Quản lý trên đó luôn. Quản lý luôn. Rồi, thì ngon lắm rồi. Về mình có để dành chắc chiêu tiền. Dạ có một khoản riêng em để dành. Để dành được nhiêu rồi, nói thiệt nghe coi. Dạ cũng sơ sơ gần 100. 100, vậy được rồi ha. Rồi vậy là quá tốt. Tôi thấy hai bạn này là tôi thấy trời sinh một cặp rồi đó. Hợp lý rồi đó. Khi mà khai ra có 100 Phải ai? khai kỹ vậy tôi nói con số được rồi. Khai 100 tao biết. Nữa về đòi 100 không có mà. Em tên là Trần Trọng Nghĩa. Trần Trọng Nghĩa. 21 tuổi ở Đồng Nai. Ấy nhầm 27. Trời ơi. 27 xuống tới 21 luôn. Là cuối cùng là bao nhiêu tuổi? 27. 27 ạ. À. Dạ đang sinh sống ở Đồng Nai rồi đang làm công nhân cho khu công nghiệp Sông Mây. Cái nhiệm vụ cụ thể em công việc? Dạ là đế lót của giày ạ. Em làm đế lót giày ha. Vâng. Quê ở đâu? Dạ gốc của em là ngoài Hà Nam, còn ba mẹ sinh sống ở trong này nên ở trong này luôn. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu. Dạ em xin chào chị Cát Tường, chú Quỳnh Linh cùng toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Phan Thị Kiều Trinh, quê quán ở Hà Nam Ninh, năm nay 25 tuổi. Hiện tại đang sống và làm việc ở Biên Hòa, Đồng Nai ạ. Hai người cũng trùng khớp với nhau ha. Nam Ninh bây giờ không có còn nữa em. Bây giờ là Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, chứ không phải là Hà Nam Ninh nữa nha. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì em gái? Dạ điểm mạnh của em là rất là yêu trẻ con, hòa đồng vui vẻ, rất là thích ca hát nhưng mà hát không hay cho lắm. Dễ thương quá. Còn khuyết điểm? Dạ khuyết điểm của em là mặc cảm, hay bệnh nữa. Hay bệnh nhưng mà mình vẫn đi làm để nuôi bản thân mình và phụ giúp cho gia đình được. Rồi, bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của em là gì nè? Vâng, là ưu điểm của em là vui vẻ, hòa đồng, nhiệt tình. Còn khuyết điểm em chắc là chưa biết nấu ăn. Không sao, từ từ có người nấu ăn cho. Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ trước giờ em quen được 2 người, lúc thời đi học và sau khi đi làm. Rồi sau đi làm là người đó quen lâu không? Dạ 2 mối tình đều quen được cũng tầm gần 1 năm. Yêu dữ dội chưa? Mới giai đoạn đầu chuẩn bị bắt đầu ra cao trào thì nó lại mỗi một nơi. ai làm cho cái cao trào đó mỗi đứa một nơi? Thứ nhất thì do là bạn nữ bảo là cùng tuổi, bảo là trẻ con quá không quen được. Giờ trưởng thành chưa? Dạ rồi ạ. Giờ còn tính trẻ con không? Dạ hết rồi. Em tuổi gì? Dạ tuổi Mùi. Bên kia tuổi gì? Dạ tuổi Dậu ạ. Mùi với Dậu. Được. Em đã trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình. Mối tình sâu đậm nhất là được bao lâu? Chỉ có vài tháng là chia ly đôi ngả. Sao vậy? Giống bên kia hả? Tại vì anh ấy lớn tuổi, muốn kết hôn sớm. Nhưng mà em là đạo Thiên Chúa thì phải học xong và có cái nghi thức của mình rồi mới được kết hôn. Vậy thì bây giờ em mong muốn tìm một cái người bạn trai là người như thế nào? Dạ em muốn người bạn trai là hòa đồng vui vẻ, đặc biệt là cũng đạo Công giáo. Thì em hỏi bạn trai có đạo không? Anh ơi anh có đạo không anh? Có em ơi. Hay quá. Mừng quá, nãy giờ tôi lo tôi đâu có dám hỏi.
Vậy là yên tâm rồi ha. Dạ. Hồi nãy em nói cụ thể công việc em là em làm gì? Dạ là giáo viên mầm non ạ. Nhà gái đưa ra yêu cầu cũng rất là đơn giản. Em đáp ứng được bao nhiêu phần trăm? Dạ em đáp ứng được gần hết. Gần hết luôn. Gần hết. Trời ơi, nó dễ mà có gì đâu không hết. Rồi, vậy nhà trai đưa ra yêu cầu của mình đi. Dạ em yêu cầu đơn giản là nữ từ m50 trở lên. Rồi chắc chắn không ai giờ dưới m50. Cùng yêu cầu với bạn nữ là cũng có đạo luôn. Rồi. Tóc dài, rồi biết nấu ăn là được. Rồi, có ai cũng biết nấu chứ á. Ăn được hay không mới quan trọng. Cái gì em không thích ở bạn gái? Không thích bạn gái nữa là vô tâm vô tư quá, không biết tới quan tâm gia đình nữa. Anh nghĩ chỉ có đàn ông lâu lâu vô tâm thôi, lâu lâu xui gặp người thôi, chứ phụ nữ ít ai vô tâm lắm, bởi vì người ta chắc chắn sẽ quan tâm nhiều thứ ha, trong đó có gia đình của mình. May mắn là hai bạn đã cùng đạo với nhau rồi. Nếu bây giờ mình vén cái hàng rào này ra mà ưng bụng nhau thì bao lâu mình tiến tới hôn nhân được? Dạ khoảng chừng 1 năm ạ. 1 năm. Dạ. Kìa quay kia kìa. Chào chị. Rồi bây giờ em thì tính là bao lâu thì kết hôn được? Dạ thì nếu mà đẩy nhanh tiến độ lên thì 6 tháng cũng được. 6 tháng cũng được. Chuẩn bị gì cho đám cưới chưa mà sung vậy? Dạ em chuẩn bị từ lâu rồi, lo từ xa rồi chị. Lo từ xa. Lấy giờ về mình định lập nghiệp ở đâu? Dạ ở Đồng Nai. Ở Đồng Nai. Vâng. Rồi ở đâu? Nhà có ba mẹ xây sẵn rồi. Nhà ba mẹ xây sẵn. Vâng. Mình có cái gì riêng mình tự lo không, mình phải nhờ ba mẹ? Anh em cùng nhau góp vào ạ. Là mình làm dâu không em? Dạ tùy bạn nữ, nhưng mà ba mẹ thích đẩy ra riêng. Thích thì ra riêng rồi nhà đâu ở? Nhà có nhà sẵn, bên trên có 2 nhà, là một nhà bố mẹ với một nhà chỗ dãy nhà trọ. Có nghĩa là nhà mình có nhà trọ. Vâng. Nếu ở chung với ba mẹ thì ở chung, không thì cho một căn nhà trọ. Vâng, quản lý trên đấy cũng được. Quản lý trên đó luôn. Quản lý luôn. Rồi vậy ngon lắm rồi. Về mình có để dành chắc chiêu tiền? Dạ có một khoản riêng em để dành. Để dành được nhiêu rồi? Nói thiệt nghe coi. Dạ cũng sơ gần 100. 100, vậy được rồi ha. Rồi vậy là quá tốt. Tôi thấy hai bạn này là tôi thấy trời sinh một cặp rồi đó. Hợp lý rồi đó. Khi mà khai ra có 100 phải khai. Khai kỹ vậy tôi nói con số được rồi. Khai 100 tao biết. Nữa về đòi 100 không có mệt. Rồi tôi qua cô đàn gái sao coi. Trời em gái. Trời, bên đây có 100 nha. Có nhà trọ đó. Ha? Dạ. Nói chứ anh này dễ thương lắm. Dạ. Làm dâu được không? Dạ được ạ. Em quan niệm thế nào về làm dâu? Dạ bố mẹ chồng thì cũng giống như là bố mẹ đẻ của mình ạ. Hay quá. Em không thích gì cái tật xấu người đàn ông? Dạ em không thích hút thuốc. Không hút thuốc em trai? Dạ không. Không có. Dạ rồi không thích lăng nhăng ạ. Có lăng nhăng không? Quen được ai được thời gian người ta bỏ mình với lăng nhăng thì sao thiệt. Có lăng mà không có nhăng. Gì nữa? Dạ hết rồi ạ. Hết rồi. Được, đàn gái được. Cặp này hợp á. Có hôm nay em đi với ai người thân dạ, mình không? Đi với mẹ, chị gái, cô út và em gái út. Wow, nguyên gia đình luôn nha. Dạ chào cô. Chào chú Quyền Linh, chào cô Cát Tường Dạ. và tất cả mọi người. Cô là mẹ của Trinh. Chào cô ạ. Chào con. Trinh ở nhà thì thỉnh thoảng thì cũng hơi ngang bướng, nhưng mà được một cái là rất khoan dung, biết giúp đỡ mọi người trong mọi hoàn cảnh. Dạ. Thì con cứ yên tâm đi, tuy là Trinh thì cũng mới biết nấu ăn thôi, nấu thì biết rồi, nhưng mà quan trọng là con có ăn được hay không. Thì nhân đây cô cũng muốn cho hai con cho nhau một cơ hội. Nếu có duyên thì tới với nhau, mà không có duyên thì hai con mỗi người cũng sẽ có một người bạn mới. Cô xin hết. Dạ, cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cô đừng có lo nấu ăn hay không á, không cần ăn vậy là được rồi. Rồi nhà trai thì mình có ai đi theo Dạ, ủng hôm hộ? nay em đi với mẹ với cô chú em họ và có mẹ luôn ha. Vâng. Rồi có bà xui luôn nha, hai bên. Dạ chào cô. Chào Kinh Linh và chị Cát Tường. Em là má của Nghĩa. Nghĩa là con đầu lòng, là con lớn. Khi mà các cháu quen ai ấy, thì đấy bố mẹ cũng như nội ngày xưa thôi. Bố mẹ nội ngày xưa thì cho ba má túp lều nó bằng lá. Còn ngày nay thì bố mẹ lo các con được cái túp lều bằng mái tôn. Thì thôi các con cứ cố gắng làm. Còn đấy thì đến hôm nay thì cô thích con trả lời vậy thì cô giáo thì con cũng được rồi. Dạ. Thì cô cũng giúp cho hai cháu. Đấy thì biết địa chỉ rồi là biết tin tức nhau thì Nghĩa từ trước tới giờ ấy là không cà phê, không chè, không bia, không rượu gì hết ấy. Thậm chí mà bạn công ty tới rủ đi nhậu ấy thì bạn còn trêu cô ơi cô cho cháu gặp cô Nghĩa với. Thế cô biết rồi bảo sao vậy, sao cháu lại gọi con cô và cô Nghĩa vậy? Là cô ơi, là ý cháu rủ Nghĩa đi là chỉ có uống nước ngọt thôi, còn Nghĩa không uống cà phê, không uống rượu gì hết. Thì đấy Nghĩa là từ trước là như vậy đấy. Chào. Dạ, cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô.
Mẹ em vừa mới tiết lộ một thông tin bí mật mà giờ nó biết là cô Nghĩa hả? Cô Nghĩa? Ai gọi em cô Nghĩa? Em đứng lên coi coi. Xác định lại coi coi tôi mới mai mối được nha. Cô Nghĩa hả? Tướng thì khỏe đâu mà không biết khỏe Thích hơn. gái không? Có anh. Có hôn gái chưa? Chưa. Chưa hả? Nắm tay nắm chân thôi. Nắm có cảm giác gì không? Đã. Đã hả? Thấy người ta hôn khoái không? Có. Được. Rồi ngồi xuống đây đi. Rồi bây giờ kéo hàng rào ra nha. Rồi mở rào cho cô Nghĩa gặp mặt bạn gái. Trời ơi, con ta đố con gì kêu bằng cô Nghĩa. Ừ. Rồi hai bạn gặp nhau đi nha. Có món quà tặng em. Dạ, em cảm ơn anh. Em cũng có một món quà tặng anh ạ. Tròn tròn giống nhau quá ha. Hai bạn giống hai con đó ghê luôn á. Đứng lên. Hai mặt giống nhau quá ta. Trời sao giống hai đứa vậy? Anh thấy hai hình như là đặt luôn rồi đó. Em đặt vẽ luôn hả? Giống nhau lắm á. Có gương mặt phu thê rồi nha. Sáp vô bắt đầu. Giờ làm của em thế nào nhỉ? Dạ, giờ làm của em từ sáng từ 6:30 cho đến 4:30 chiều. Buổi tối thì em đi lễ về rồi em ở nhà, chứ em không có đi đâu chơi hết á. Nếu ta hẹn hò với nhau thì em thích những nơi nào? Đi đâu cũng được, cái chỗ mà hơi lãng mạn một chút xíu. Nếu tiến tới với nhau được, em dự định muốn mấy người? Dạ, càng đông càng tốt ạ. Tùy theo khả năng của mình ạ. Rồi. Anh thấy em thế nào ạ? Duyên dáng, xinh xắn. Dạ, em cảm ơn anh. Thế khi không nhìn anh, em có thấy đúng mẫu người em tìm không? Dạ, cũng có ạ. Hẹn hò thì ví dụ mà đi thì thường là em về nhà lúc mấy giờ? Cái đó anh hỏi mẹ em. Cô, em đi cà phê về lúc mấy giờ thì được hả cô? Theo như ý cô thì đi sớm, về sớm. Khoảng cỡ 7 giờ đi và 9 giờ về là tốt rồi. Dạ vâng, cảm ơn cô. Vậy thôi xin cô đi sớm hơn tiếng, 6 giờ tới 9 giờ. Cho xin thêm tiếng được không cô? Bù giờ cái mà chờ đợi. Nếu mà trời mà không mưa con thì 1 tháng đi 1 lần thì ok. Vâng, cảm ơn cô. Hát bài tặng bạn gái được không? Dạ được ạ. Rồi hát đi. Em xin hát bài Giá có thể ôm ai và khóc. Là vì tôi cô đơn. Ê, nhầm bài. Nhầm bài của anh. Khi người lớn cô đơn. Bản lĩnh lên, mạnh mẽ lên. Không phải cô Nghĩa đâu nha. Hẹn hò với những cô đơn riêng tôi, một mình lang thang. Hẹn hò với những mên man trong tôi, tình yêu vỡ nát. Cần tin nhắn mỗi ngày, cần tin nhắn hỏi han. Ô tôi yên bình thêm chút. Giá như có người ôm tôi, có người gọi tôi. Trời ơi, cái gì mà cứ chị Nghĩa cứ vậy hoài vậy chị Nghĩa? Thể hiện bằng lên đàn ông nào. Chừng nào em cưới nè, em nói luôn đi. Mạnh mẽ lên. Thì bạn nữ quyết định đi chứ em thì sao không được. Em phải cầu hôn người ta, em phải nói quyết sao định chứ. Quyết định luôn chứ, mạnh mẽ lên nào. Thí dụ giờ, nãy giờ trái tim em có rung động chưa? Dạ có. Có rồi. Em thấy bạn gái xinh không? Dạ vâng. Hợp với em không? Dạ có. Bây giờ chừng nào cưới? Thì nhanh nhất thì phải 6 tháng ạ. 6 tháng? Vâng. Rồi 6 tháng quyết định luôn nha. Dạ. Bạn gái đồng ý không? Dạ đồng ý. Trời ơi, dễ thương quá. Thấy không? Gọn lẹ vậy đi. Đồng ý ngon lành quá. 6 tháng cưới, bạn gái đồng ý không? Dạ không đồng ý. Còn gì nữa? Đếm 1, 2, 3. Rồi. Bấm nút gọi là hình thức thôi. Bởi vì á, hai bạn nó quá rõ ràng rồi. Bạn trai nói là 6 tháng cưới, bạn gái nói dạ đồng ý. Bấm cái gì nữa mà bấm? Đồng ý thì nắm tay nhau đi. Nắm tay nhau đi. Xin mẹ đi. Xin mẹ nói gì đi. Tâm nó hôn em. Trời biết hôn luôn. Nói dạ thưa mẹ. Chưa. Mẹ cho chưa. Cô cho con phép hôn em gái. Cái vụ kia đâu. Cái vụ nãy em nói 6 tháng gì đó. Cho con làm quen gì đó. Trong vòng 6 tháng em quen, nếu được thì tiến tới hôn nhân luôn ạ.
Rồi ok con. Rồi đó, xin tiếp. Con phép được hôn em. Cho luôn. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các em. Đây là quà tặng một cặp gối cao su thiên nhiên Đồng Phú thuộc tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và một phiếu giảm giá 25%. Tất cả các chi nhánh trên toàn quốc nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Rồi dạ bây giờ mời cô mẹ của nhà trai muốn có ý kiến. Dạ mời cô. Em cũng thay mặt gia đình em cảm ơn chương trình. Và em cũng muốn xong thì muốn ra hai gia đình hai bên kỷ niệm chụp hình. Dạ được. Bây giờ không mấy hai bà xui bước ra ôm nhau trước đi ạ. Rồi. Ôm nhau rồi chụp hình. Lên đây chụp tấm hình luôn nè, chắc cưới rồi đó, lên đây. Lên đây cô, lên đây luôn đi, vòng bên đây nè. Rồi chụp hình. Hình cưới. Chụp hình cưới bắt đầu cười. Rồi. Nhớ nha, đám cưới gửi thư mời nha. Cặp này lấy nhau chắc rồi. Tất nhiên là ông đụng đến cái nỗi đau của ông gái là người nào mà đồng cảm là ông ưng liền. Đúng rồi, em chào chị ạ. Rồi bây giờ chị hỏi nè, dạ. lý do tại sao mà mình trẻ như vậy mà mình lại như vậy? Dạ do là hồi năm 2 đại học thì em lên Sài Gòn học và em bắt đầu rụng tóc từ khi đó tới giờ và cũng đi khám và sử dụng nhiều loại thuốc nhưng mà không cải thiện được, cho nên em chán em bỏ luôn. Vậy hồi xưa đó Dân biết không, hồi xưa mấy Linh là bị hói nhiều hồi xưa tại vì mình gội đầu bằng xà bông bột không á, rồi xà bông đá này kia rồi cái hóa chất nó nhiều quá nó rụng thôi. Với thứ hai cái bệnh hói nó cũng là một trong những cái sinh lý bình thường của con người, cái gen mà ta hói chứ lòng ta tốt, ta hói mà ta thương yêu vợ con người ta hói mà người ta có tiền ngân hàng mà trời ơi. Rồi cái chị hỏi nè, cái hình mẫu của em á, em mong muốn bạn gái của mình như thế nào? Dạ cái điều mà em cần nhất ở bạn gái em á là phải hiếu thảo với cha mẹ. Dạ. Em tên là Trần Thị Thu Thảo, năm nay em 27 tuổi, quê em ở Trà Vinh, hiện tại em đang sống và làm việc ở Sài Gòn. Em làm ngành gì? Em làm nhân viên văn phòng ạ. Nhân viên văn phòng. Ở quận mấy Thảo? Dạ em đang làm ở Bình Dương anh. Ở Bình Dương hả? Rồi em trai. Dạ lời nói đầu tiên em xin chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, bạn gái bên cạnh cùng toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Hoàng Nam, năm nay em 31 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại Kiên Giang ạ. Kiên Giang hả? Dạ. Làm đi từ với Kiên Giang lên đây tham gia chương trình. Dạ đúng rồi ạ. Rồi bạn ở Bình Dương? Dạ em hiện tại đang ở quận 9. Em làm ở đây nhưng mà quê em ở Bình Dương phải không? Không, làm ở Bình Dương. Làm ở Bình Dương. Sống ở quận 9 mà quê ở Trà Vinh ạ. Ồ vậy đó hả? Trà Vinh với Kiên Giang là cũng miền Tây đó. Miền Tây nhưng mà có gần không? Cũng không gần lắm. Nhưng mà nói chung là từ Trà Vinh đi qua Kiên Giang thì nó khoảng trăm mấy chục cây số. Bây giờ có cầu Dầm Cống rồi đi cũng nhanh ha. Đi qua bây giờ phải tính từ Bình Dương chứ. Hả? Bây giờ phải tính từ Bình Dương không, chứ. Tính bạn này em làm từ Bình Dương thôi nhưng bạn quê Trà Vinh. Dạ. Đúng không? Bạn làm Bình Dương nhưng mà tối bạn có về quận 9 dạ không? Có. Hay là ở Bình Dương luôn? Về quận 9 ạ. Nhưng mà giờ quê em Trà Vinh còn ai em gái? Dạ còn ba mẹ với hai đứa em ạ. Đúng rồi, vậy còn quê chứ mà. Hai đứa em đã có gia đình rồi. Vậy là giờ có đôi khi là mình về Trà Vinh chơi cũng được, ở cũng được mà ha. Dạ. Em ở Kiên Giang làm gì? Dạ công việc của em hiện tại là nhân viên văn phòng ạ. Mà làm cụ thể là cái gì? Dạ hiện tại em đang làm bên BIDV chi nhánh Kiên Giang ạ. Dạ. Chi nhánh hả? Bữa anh mới xuống hả? Dạ đúng rồi ạ, thứ năm tuần trước anh mới xuống xong. Tặng gần 5 tỷ tiền bồn cho Kiên Giang đây đúng không? Dạ đúng rồi. Bữa mua bồn có đem vô khắp mọi nơi luôn. Dạ. Gần 5 tỷ tiền bồn á. Ôm thấy mù nội luôn, đi cả tuần luôn. Nói chung đó là Kiên Giang với Trà Vinh thì thật sự nó cũng không xa lắm đâu. Không có vấn đề gì về địa hình hết á. Nhưng mà em dự định là em lập nghiệp ở đây luôn hay là sao? Hay là sau này là tính về quê sinh sống? Dạ nếu như mà cơ hội đến với nhau tìm hiểu được thì ở đâu thì em sẽ theo đó. Anh ở đâu em theo đó phải không? Rồi bây giờ em nói luôn về cái điểm mạnh và điểm yếu của mình đi. Điểm mạnh của em thì em thích nấu ăn, em vui vẻ, hòa đồng, hoạt bát, nhưng mà tại đông người quá nên em run, chứ bình thường mà gà đúng đài thì em nói dữ lắm. Nói dữ lắm hả? Rồi cái điểm yếu của em? Điểm yếu của em thì em run quá em.
Run hả? Run quá. Sao run vậy, không có run. Nào, nói chị nghe coi. Điểm yếu của em á thì em hay dễ xúc động, với lại hay run trước mọi người lắm. Hay run trước mọi người hả? Không sao đâu em, có đó bình thường thôi mà. Có đôi khi ta không quen với đám đông đó, ta run là chuyện bình thường bình thường thôi. em nói chuyện dữ lắm. Ở dưới quê mà em lên nhà ngoại em mà nhà ngoại em chưa tới nên nghe tiếng em rồi. Rồi em có cái tật xấu gì không? Ví dụ như là hay ghen tuông hay là hay có nóng em tính? hay ghen. Em ghen dữ lắm mà nóng tính nữa. Vậy hả? Vừa nhưng nóng tính rồi ghen. mà bây giờ cũng bớt ghen. Vậy hả? Cái ghen mà cao điểm nhất là gì? Là làm gì? Làm gì? Thì giận bỏ đi á. Giận bỏ đi ra ngoài xíu rồi bò về. Vậy đó hả? Thôi vậy cũng được, nếu mà ghen nóng được. tính cũng không được, nhưng ghen bỏ đi là được. Còn bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của bạn là gì? Dạ, ưu điểm của em là sống thật lòng và chân thành. Còn khuyết điểm của em là đôi khi hay quên và cũng hay nóng tính chút xíu. Em nóng tính hả? Thấy mặt em đâu nóng tính đến mức nha. Nóng nhất là em làm gì? Dạ, nóng quá thì em xách xe em chạy một vòng hóng gió cho nó mát lại, nó nguội lại về. Cũng không sao. Dạ. Bạn kia nóng dần bỏ đi, bạn này nóng là lấy xe chạy một vòng hóng gió. Được. Em có mấy mối tình rồi? Dạ, từ trước tới giờ em trải qua 3 mối tình rồi ạ. Dạ, mối tình gần đây nhất thì kéo dài 2 năm và chúng em ngưng được khoảng 1 năm rồi ạ. Ngưng 1 năm rồi. Dạ vâng Lý ạ. do tại sao chia tay? Dạ, do có lẽ là duyên nợ nó không có đủ. Không được. Tại sao tụi anh cứ hay hỏi là tại sao chia tay? Để chi? Để chúng ta biết được cái gọi là những cái gì mình chưa làm được cho những mối tình đó, để mình rút kinh nghiệm. Dạ. Để mình đồi đắp cho cái mối tình mới này. Dạ. Thì mình phải tìm ra cái nguyên nhân tại sao chia tay. Chia tay thì thiếu chăm sóc nè, thiếu quan tâm nè, hay là mâu thuẫn về này kia nè, đúng không? Phải tìm ra cái mấu chốt đó thì mình mới bồi đắp cái mối tình mới được tốt hơn. Dạ. Thì lý do bọn em chia tay đó là có lẽ là do cái phong cách sống của hai bên gia đình chưa được hợp lắm. Dạ. Chưa được hợp có nghĩa là tụi em chưa có tình yêu chưa đủ lớn. Còn nếu tình yêu lớn thì thật sự cái đó vượt qua hết. Dạ. Rồi mời đàn gái. Em có mấy Dạ mối em tình? trải qua 2 mối tình. Mối tình thứ nhất là ở quê, sau đó em lên học ở trên đây. Và mối tình thứ hai là cách đây là 3 năm. Cách đây 3 năm rồi. Tại sao lại chia tay? Tại vì do là phân biệt vùng miền. Phân biệt vùng miền là nếu sao? người Bắc á. Cái bạn kia người Bắc hả? Dạ. Rồi có nghĩa là yêu xa quá rồi hay không? Cũng ở Sài Gòn nhưng mà gia đình không chấp nhận. Gia đình không chấp nhận. Gia đình bạn đó hay là gia đình em? Gia đình bạn đó là không chấp nhận. Và 3 năm rồi. Chia tay 3 năm rồi. Thì đó chia tay Dạ. Cái thời gian quen được lâu không? Là 5 năm. 5 năm trời. Rồi sau đó là không chấp nhận mà tụi em phải chia tay. Dạ không, nói chung là lúc đầu quen á là chấp nhận, nhưng mà thời gian sau á là không chấp nhận nữa. Nói là quen gái miền Tây ăn chơi. Cho nên là cũng đấu tranh nhiều lắm nhưng mà không được. Cho nên em quyết định dừng lại. Có nghĩa lúc đó em mới có 24 tuổi thôi đúng không? Dạ đúng rồi, em đang học. Em vừa mới lên học ở trên đây. Rồi và 3 năm là em khép trái tim lại, không cũng có tìm hiểu nhưng mà cảm thấy nó không hợp. Cũng có Rồi, tìm hiểu mấy mối tình. một chút cái gọi là ký ức thôi. Bây giờ mình bỏ hết đi ha. Mình bắt đầu đến với hiện tại. Em gái đang tìm một nửa yêu thương của mình với mẫu hình lý tưởng như thế nào? Chiều cao thì khoảng 1m65 trở lên. Có. Người đừng có mập quá. Vừa người. Tóc thì hói như anh Quyền Linh được rồi. Hói như anh hả? Là không được hói hay là sao? Không được hói cả anh Quyền Linh là được. Ít quá anh. Hói cỡ anh Linh thôi hả? Dạ. Em Dạ. trời, em gái dễ thương. Em thấy là người gái mà thích hói là anh khoái rồi đó. Còn hói gì kệ người ta. Hói cỡ anh thôi, tức là không tại vì hiện tại bây giờ hói cũng cấy tóc được. Đúng không phải rồi. như hồi xưa. Chính xác. Nên... Hói hơn anh chút được không? Hả? Thì cấy thêm. Hói hơn nhiều nữa được không? Hả? Nhiều thì cũng cấy được mà. Trời, hói hết cũng cấy được luôn. Cũng được hói luôn. Không quan trọng. Quan trọng là tình yêu thương thôi đúng không? Dạ. Vỗ tay cho em. Tôi nghe khoái hói là tôi khoái liền á. Tôi chịu luôn rồi đó. Nói chung là đàn gái dễ thương quá. Trời ơi, đàn gái số 1 luôn rồi xong. Trời đất ơi, gì vậy? Mắc cười quá à. Bên đây ta chưa có nói một cái điều gì hết trơn trọi. Tôi khoái đàn gái rồi đó, tôi chịu rồi đó. Bây giờ đàn gái là số 1 rồi đó, dễ thương luôn. Để chị coi đàn trai. Qua coi đàn trai đi.
nói chung là hơi hói hói chút thôi. Coi như là ông đụng đến cái nỗi đau của ông gái, là một người nào mà đồng cảm là ông ưng liền. Đúng rồi. Em chào chị ạ. Rồi bây giờ chị hỏi nè, dạ. lý do tại sao mà mình trẻ như vậy mà mình lại như vậy? Dạ do là hồi năm 2 đại học thì em lên Sài Gòn học, và em bắt đầu rụng tóc từ khi đó tới giờ, và cũng đi khám và sử dụng nhiều loại thuốc nhưng mà không cải thiện được. Cho nên em chán em bỏ luôn. Vậy hồi xưa đó Dân biết không, hồi xưa mấy Linh là bị hói nhiều. Hồi xưa tại vì mình gội đầu bằng xà bông bột không á, rồi xà bông đá này kia, rồi cái hóa chất nó nhiều quá nó rụng thôi. Với thứ hai cái bệnh hói nó cũng là cái một trong những cái sinh lý bình thường của con người, cái gen mà. Ta hói chứ lòng ta tốt, ta hói mà ta thương yêu vợ con người ta hói mà người ta có tiền ngân hàng mà, trời ơi. Rồi cái chị hỏi nè, cái hình mẫu của em á, em mong muốn bạn gái của mình như thế nào? Dạ cái điều mà em cần nhất ở bạn gái em á là phải hiếu thảo với cha mẹ. Dạ em thì em chỉ cần vậy thôi, tại vì quan điểm của em là khi một người con mà đã có hiếu thảo với cha mẹ rồi á thì những cái việc khác bạn ấy sẽ ổn. Điều này em đừng có lo, bất kỳ ai cũng hiếu thảo với cha mẹ hết trơn á. Lâu lâu mới có cái người nào người ta gọi là đột biến gen thôi, chứ không ai mà không hiếu thảo cha mẹ hết trơn á. Cô bên ông bị tăng động rồi, gặp bé kia xong bây giờ tăng động theo luôn rồi, hết sức là bình tĩnh. Tôi khoái cái vụ hói thích hói thì tôi khoái rồi đó. Tức là cái người đó em không cần biết đến ngoại hình luôn đúng không? Không dạ thì thiệt là lùn rồi không có đẹp, mặt xấu quắc rồi tính sao? Dạ thì thực ra ngoại hình thì đối với em khoảng chừng 1m55 cũng được rồi ạ. Và em có 1m49 được mà anh. 40 cũng được đi em. Cái đó thì giống như kiểu là cái điều mà mình mong muốn thôi, còn khi mà thực tế như thế nào á thì có thể mình thay đổi được mà em. Thay đổi được mà dạ. Em hình dung cái bạn bên đây sao? Anh bao luôn, xinh đẹp vô cùng. Em thì bạn gái thì ở miền Tây, thì con gái miền Tây thường là dễ thương. Trời, gái miền Tây dễ thương số 1 luôn. Còn con trai miền Tây thì dễ cưng số 1 luôn. Là như anh Quyền Linh là số 1 rồi đó. Dạ. Tôi thấy tình hình vậy thôi để hỏi gia đình đi. Chứ ông này ông nôn nao quá rồi. Ông nôn nao, bây giờ là em đi với ai à? Dạ hôm nay em đến với chương trình, em đi cùng với lại anh em đồng nghiệp của em à. Anh em đồng nghiệp. Rồi anh em đồng nghiệp ơi. Người miền Tây dễ thương vô cùng. Em chào anh. Alo anh. Mi của video khách mà. Alo. Rồi. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Hồng Vân, xin chào quý vị khán giả màn ảnh nhỏ. Lời đầu tiên em xin chào kính chúc chương trình là các anh chị trong ekip thật là nhiều sức khỏe, và chương trình là sẽ có tạo ra nhiều cái phần đặc sắc hơn và sẽ có nhiều cái ý nghĩa hơn. Thì em là hôm nay thì hồi tối đó thì hai anh em lái xe từ Kiên Giang đi lên, Nam với em đi lên từ Kiên Giang đi lên, và cũng báo với anh Quyền Linh và chị Hồng Vân thì gia đình em rất là yêu thích chương trình này. Hai vợ chồng với hai con thì cũng thường hay coi chương trình này vào buổi tối. Và em đi cái này thì bà xã em thì đồng nghiệp của Nam, còn em thì cũng làm trong ngành ngân hàng, nhưng mà hai chồng làm chung ngành, nhưng mà trực tiếp là bà xã, nhưng mà bà xã nói thôi anh đi thế em, chứ không thôi thì hôm nay là bà xã và có con gái thì cùng đi nữa, nhưng mà do là bận công việc cho nên đi không được, cho nên em đóng vai thế cách ca đơ. Cách ca đơ cho một cái cảm xúc về. Dạ thì Nam ơi, theo anh thì nhận xét thì bạn gái này rất là hiền lành, rất là chân thành, và cũng cái đồng cảm là cái gì, anh với chị là cũng là Kiên Giang và Bến Tre, còn em nếu sau này thì Kiên Giang và Trà Vinh. Thì hiện tại đó thì cái khoảng cách về cái không gian cái quãng đường nó đã được rút ngắn lại, chúng ta đã có cầu, và em cũng biết lái xe nữa, cho nên là anh nghĩ rằng vấn đề đó không có thành vấn đề. Cái quan trọng là chúng ta muốn thì chúng ta tìm giải pháp, còn chúng ta không muốn thì chúng ta sẽ tìm lý do. Anh nghĩ là em nên bấm nút
và sẽ chọn và sẽ tìm cho mình một cái người để mà tìm hiểu và để mà là có thể là sau này sẽ trở thành người vợ. Và cũng nói với em luôn thì Nam cũng rất là cái người con rất là hiếu thảo, cho nên là bạn ấy cũng muốn là cái người vợ của mình hoặc là người bạn gái của mình cũng là hiếu thảo. Và anh nghĩ rằng đàn ông và hiếu thảo là cái đức tính số 1, là hạnh hiếu là hạnh đầu tiên nhất của con người. Nên anh nghĩ rằng hai bạn mà kết hợp với nhau là thật là tuyệt vời. Dạ, cảm ơn anh. Cảm ơn nhiều. Em đi với ai? Dạ em đi với lại cha mẹ, Dượng và 2 người bạn ạ. Ồ, cả cha cả mẹ cả Dượng. Ba mẹ em ở quê mới lên. Ồ vậy đó hả? Rồi cô cầm micro. Rồi mời mẹ, mời mẹ hoặc mời mẹ đi, mời mẹ trước đi. Cha mẹ ha. Có cha nữa hả? Rồi. Xin chào anh Huyền Linh, chào anh. Dạ chào. Mới chạy Vinh lên luôn hả? Dạ chạy Vinh lên rồi không? Ở Ao Bà Om không? Trên này Cần Long. Rồi mình thấy con rể tương lai này tính tình sao, hợp lý không? Thì nói chung là dòm chung á thì thấy thì theo tôi thấy cũng là được, để đó cho hai cháu tìm hiểu nhau. Nhưng mà nếu như mình hai đứa nó hiểu nhau rồi thì khoảng bao lâu thì mình có thể cho đàn trai bước tới? Dạ tùy hai cháu. Muốn sao cũng được hết trơn hả? Già vợ dễ quá ta. Tại vì cháu là gái thứ hai mà đã chưa có gia đình, còn hai em đã có rồi. Còn mẹ thấy sao? Cho mẹ nói một câu đi. Thì cũng được đó, để cho hai đứa cháu nó chọn đi. Thấy rể tương lai này hợp không? Cũng hợp. Tóc tai có vấn đề gì không? Dạ không. Tóc tai á, trời ơi bây giờ nhiều công nghệ hay lắm. Đúng rồi. Trời ơi, không đứa cháu được về làm rể là có thể giống ông ngoại vợ á, ngoại vợ hối vậy á. Vậy về chơi với ngoại hợp rồi. Dạ. Có gọi là người cùng cảnh ngộ. Dạ. Rồi cảm ơn gia đình hai bên. Bây giờ mình mở rào. Đúng rồi, mở rào nha. Đây em quay vào đây. Vấn đề gì hết, công nghệ cấy cắm gì được hết. Chào em. Hôm nay anh đến với chương trình thì anh có món quà là đặc sản quê anh gửi tặng em. Dạ, em cũng có món quà nhỏ tặng anh. Rồi anh cảm ơn em. Ủa Kiên Giang đặc sản gì vậy em? Đặc sản gì dạ, vậy? Nước mắm anh. Đi. Nước mắm. Dạ. Nước mắm Phú Quốc. Nước mắm hả chị? Nước mắm. Kiên Giang nhiều đặc sản lắm. Còn em tặng ảnh cái gì vậy? Em tặng ảnh là cuốn sách nấu ăn. Em thì yêu thích nấu ăn á, cho nên là em muốn là sau này có cơ hội thì chúng ta cùng nấu và cùng thưởng thức. Kết hợp với lại nước mắm của anh nữa, chắc kho cá ngon lắm á. Rồi, cảm ơn em. Rồi, ngồi đi cưng, hai đứa ngồi nói chuyện đi. Rồi, hai em cảm nhận về nhau đi. Anh thấy em sao ạ? Anh thấy em cũng dễ thương, nụ cười cũng khá là tươi. Ủa em làm nhân viên văn phòng là em làm bên lĩnh vực nào nhỉ? Em làm bên kho. Vậy hả? Rồi thời gian làm của em là như thế nào? Thời gian làm em thì em làm giờ hành chánh. Cũng nghỉ thứ bảy chủ nhật? Không, thứ bảy thì được về sớm. Dạ. Rồi em có hay về quê không? Em cũng hay về quê lắm. Hồi xưa thì xuyên, nhưng mà giờ đi xe máy á, nhiều cũng làm biếng lắm. Đi xe đò thì bị say xe, cho nên em chỉ đi xe máy thôi. Vậy hả? Dạ. Từ em là nãy em nói là em làm ở Bình Dương đúng không? Dạ. Rồi em em ở đâu? Em ở quận 9. Quận 9 em ở khúc nào? Ở chỗ ngã tư Đức á. Biết rồi. Thì nếu như mà chúng ta cho cơ hội thì anh sẽ hẹn hò như thế nào? Giờ thì sao nè, từ ở dưới rồi lên tháng được mấy lần nè? Thì thực ra thì đường xá đi từ dưới anh lên trên Sài Gòn và Bình Dương thì cũng bây giờ cũng gọi thuận tiện, cho nên là anh nghĩ nó cũng không phải là trở ngại lắm. Thì, thường công việc của anh thì anh sẽ được nghỉ vào thứ bảy và chủ nhật, thì cho nên là một tháng thì có thể là từ 2 đến 3 lần vẫn được. Nếu mà tình yêu đủ lớn á, xin chi nhánh ngân hàng BIDV. Đúng rồi, chuyển về Bình Dương luôn. Chuyển lên quá đơn giản. Dạ. Đâu có BIDV chứ, đâu cũng có tiền hết trơn á. Có gì anh lên có hỗ chuyển được trợ không? xin chuyển giùm em. Xin luôn. Tại vì tôi rồi gặp chủ tịch quản trị Phan Đức Tú xin chuyển luôn. Dạ. Được không? Dạ, tại vì là
Hiện tại ở nhà anh á thì neo người, ba mẹ thì cũng sức khỏe thì cũng không được tốt lắm, cho nên anh xác định là anh sẽ ở Kiên Giang luôn. Thì em nghĩ sao về cái vấn đề là em làm dâu xa? Em chuyện làm dâu thì nó không thành vấn đề, nhưng mà nếu mà tình cảm đủ lớn thì cái gì cũng được hết. Được đó, tình cảm lớn gì cũng được. Nhưng mà em ở quận 9 em ở với ai? Em ở với bạn. Ở trọ hả? Dạ. Ở trọ chứ về nhà chồng Kiên Giang đi. Kiên Giang mình đẹp làm sao không? Nhưng mà tại vì nếu mà bạn như vậy cũng dễ mà, bạn xác định là bạn về quê bạn này là ở sát bên quê bạn đó đúng không? Đâu ở sát, nó xa. phải Cũng xa. Ở xa. Dạ. Phải đi qua hai cây cầu, đi qua cây cầu đi qua cầu Dầm Cống ạ. Dầm Cống rồi đi xuống Trà Vinh, đi qua Vĩnh Long mới xuống Trà Vinh. Dạ. Bạn này ở Trà Vinh hả? Đúng rồi. Bánh tét Trà Cuông, bánh canh bánh biết có. rồi mà cái địa lý tôi sáp có cầu kè đó. Ôi. Nói chung là anh nói nghe, gia đình anh là Kiên Giang phát triển lắm nha em. Kiên Giang giờ cực kỳ phát triển luôn. Phải nói nó như một cái thành phố hiện đại, có sân bay nè, rồi có đầy đủ hết trơn á. Quán cà phê nhiều hơn nhà đó em. Sân bay em đi máy bay được, nhưng mà dưới em chưa có sân bay. Mua vé máy bay đi. Sáng em ra sân bay thứ nhất, em bay có chưa tới 45 phút tới Kiên Giang, anh ra sân bay anh đón, vô ngân hàng rút tiền xài hết. Gia đình anh là con thứ mấy à? Anh là con đầu, anh còn một em trai nữa. Dạ. Thì hiện tại em trai anh đang học lớp 12, nó nhỏ hơn anh hơi nhiều. Dạ. Rồi bây giờ nếu mà tương lai á thì hai đứa đến với nhau thì quan điểm về kinh tế, tiền bạc ai giữ, con trai hay là con gái, hãy trao đổi với nhau luôn đi. Anh nhường cho em trước á. Em hả? Em thì con cái thì trai con gái gì cũng được. Nếu mà con gái thì càng tốt, thì em thích sửa soạn cho nó hơn. Anh dễ thích, mua đồ hơn. Anh cũng thích bé gái hơn. Mặc dù con nít thì anh cứ con nít là anh thích, nhưng mà vì anh vẫn ưu tiên cho bé gái hơn. Bé gái mà hai đứa còn dễ thương hơn nữa. Hai đứa giống con Quyền Linh. Thực chất á, anh nói thế này nha, anh thấy cái nụ cười của em á với nụ cười của Nam á, nó rất hiền, cái nụ cười rất là phúc hậu luôn á, dễ thương lắm. Nếu mà kết hợp hai nụ cười này đẻ ra con gái đẹp lắm luôn á, nụ cười còn tươi hơn nữa luôn á. Đẻ ra mà nó giống nụ cười của anh là mệt luôn. Đâu Linh cười lại Vân coi nè, lên quay bên đây cười coi. Rồi nụ cười của anh Linh rất là phúc hậu đó. Giống em nụ cười anh là cũng mệt lắm á. Nó giống mà thôi nói chung hai đứa nói chuyện đi. Thì khi nào có dịp á thì anh mời em về quê anh chơi cho biết. Nhưng mà em bị say xe thì đi bằng gì? Đừng có sợ say xe, anh chở xe máy đi cũng được nữa. Đi máy được không Nam? Dạ đi xe máy thì đi máy giờ bay. thấy hơi nguy hiểm, đi máy bay cho nó nhanh gọn. Dạ. Vé máy bay không bao nhiêu trơn á. Dạ. Thấy không? Anh đi, máy bay nhiều khi còn rẻ anh hơn. đi xe đò lên anh rước em, xong rồi đi máy bay về cho đỡ tốn kém. Vậy cũng đỡ. Được đó. Em về Kiên Giang một lần em sẽ thích thôi. Dạ. Em cũng thích đi du lịch lắm, nhưng mà vấn đề là bị say xe cho nên là hạn chế đi đâu. Đi xe máy thì tới đâu cũng đi được hết. Theo như anh được biết á, nếu say xe thì đi học lái xe, và làm Em tài cũng- xế là sẽ hết say. Em cũng định nếu mà có cơ hội thì sẽ học. Nam sẽ tạo điều kiện cho cô ấy học lái xe không? Dạ được ạ. Đó thấy Dạ. chưa? Được đó em. Được á. Thôi, Anh thấy giọng nói của em thế nào? Giọng nói ở miền Tây thì rất là dễ nghe, nghe cũng ngọt ngào. Giọng của em nó không ngọt ngào đâu, nó khao khao. Nhiều khi mà em nói chuyện điện thoại á, người ta cứ tưởng con trai không mà, cho nên là nhiều khi buồn lắm. Ủa sao đây em nhiều khi cái mặt dễ thương. Nhiều khi nghe qua điện thoại nó sẽ không rõ bằng nghe trực tiếp. Bây giờ là Nam. Dạ. Em tiến đến cô gái em nắm tay, em hát một bài nào đó Đúng rồi. ngọt ngào lấy tình cảm cô gái. Đúng rồi, vậy đi. Mạnh dạn lên chàng trai Kiên Giang, thấy không? Đi gồng quá vậy, đi thoải mái lên coi. Thôi đến với chương trình á thì anh cũng hát tặng em một đoạn
Mặc dù anh hát không hay nên thôi em gắng nghe ha. Nắm tay, tiến tới nắm tay luôn. Em Nam cũng hát không hay nữa, nhưng mà em thích hát. Xíu em hát em trả lời cho anh. Đúng rồi, không cần hay, quan trọng là cái hát bằng tâm hồn, bằng tấm lòng thôi. Hai đứa đứng lên đề ba đi, nắm tay coi đi. như là Thôi anh xin phép ha. Nhìn thẳng vô mắt nhau hát. Sao tự dưng em quên lời mất tiêu rồi. Đừng có hát bài hát ngân hàng BIDV. bị rối á, bị rối á. Hát bài gì? Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi, xin em hãy cứ tin, nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, tình đôi ta cũng sẽ không xa rời. Hay quá. Đáp liền, để nguyên, Rồi đừng có buông tay. đáp lại liền em. Đã nó nắm tay nhau thật chặt thì không có buông. Nắm cho tới Kiên Giang luôn. Em cũng xin hát tặng anh lại một bài. 10 ngón tay ôm tình đắm say, ngón trước tim em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Thôi được anh. Rồi, cảm ơn em. Nói chung là hai người này á là tự dưng mà nói chuyện về tay hết á. Ngộ lắm, ngón Ghê, tay ghế còn ngồi đây đúng là rồi. nắm tay. Về ghế ngồi Rồi. đi Nam. Thôi chuẩn Em bị. gái ngồi đi. Chuẩn bị. Rồi, bây giờ thì chúng ta đã nói chuyện ha. Kiểm tra lại con tim mình một lần nữa các bạn. Để tay vào nút bấm đi. Kiên Giang và Trà Vinh, Đây. người miền Tây dễ thương vô cùng. Hãy cảm giác thật sự xem trái tim mình nó có rung động với đối phương chưa. Thật sự chúng tôi cũng không ép làm gì với cái sự rung động của trái tim. Nếu không rung động thì không cần bấm. Nếu rung động thì hãy cho nhau cơ hội. Biết đâu chúng ta sẽ tiến xa hơn. Ai cũng dễ thương cả. Chàng trai Kiên Giang rất là dễ thương, chân tình. Cô gái Trà Vinh mộc mạc, đơn sơ, dễ mến. Hai em đều có nụ cười rất là tươi. Nhưng chúng ta phải đưa ra quyết định và có trách nhiệm với quyết định đó. Bấm nút không phải để hẹn hò uống cà phê chơi, hay là bấm nút không phải để vừa lòng bất kỳ ai, mà phải bấm nút là phải hẹn hò và trao duyên với nhau để tiến xa hơn đó. Nó quan trọng lắm nha các bạn. Nếu không bấm, chúng ta để cái nút bấm đó cho người khác. Đừng có bấm vì bất kỳ điều gì. Chuẩn Rồi. bị. Và bây giờ chuẩn bị nha. Dạ. Sau 3 tiếng đếm nha. 1 2 và 3. Hết thời gian. Ủa em có bấm không? Sao nó không ăn? Sao nó không vô hả? Để bấm lại coi. Bấm mạnh vô. Bấm mạnh vô. Đó. Trời ơi. Em làm anh giật mình luôn em Thiệt gái Trà tình Vinh. luôn á. Có bấm không? Bấm mấy lần không? Bấm không vô. Bấm không vô hả? Cái ông nội kỹ thuật cái bấm mà không vô. Bấm tay vô đi. Tôi lo cặp này ghê á. Tay đi. Nắm đi, nắm tay thật chặt vô. Nắm tay Đúng thật rồi. chặt. Nè, nói thật chất á, anh nhìn cô gái vẫn còn một chút băn khoăn điều gì đó. Nhưng mà anh nói em gái nghe nè, Nam á, rất là chân thành đó nha. Đây là một người tốt nè. Vấn đề tóc tai đừng quan trọng ha. Cười rất tươi, này có tóc nữa đẹp trai nha. Trời Đừng ơi có cái đùa này nha. bây giờ đơn giản lắm. Đúng Thế rồi. anh Chí Tài không? Mỗi ngày một kiểu tóc đó. Thiệt. Đúng rồi. Mà rất đẹp luôn. Đẹp luôn. Ha, không lo gì hết trơn á. Nha. Dạ. Mà có băn khoăn không? Dạ không. Đâu có băn khoăn gì đâu, vui. Có đồng minh ở nhà nữa đúng không? Nãy mẹ nói lại gì quên rồi. Ông ngoại. Ông ngoại vợ. Trời ơi, về là Bây ông giờ ngoại Nam nói cưng đi. nhất luôn. Nói sao cho Ông ngoại. ba mẹ với ông ngoại là đồng minh rồi. Ừ, đồng minh rồi, nhưng mà tại vì ba mẹ có đây rồi nhưng mà ông ngoại đang Đúng coi rồi. truyền hình. Giờ thưa ông ngoại. Hôm nay có con về với ngoại rồi ngoại Đúng ơi. rồi. Vui cả nhà nha. Rồi nói gì với ba mẹ với gia đình của bạn gái đi. Dạ, chào cô chú ạ. Thì hôm nay con với em đến đây là một cái duyên. Thì con với em cũng mong là sẽ có thời gian để tìm hiểu nhau hơn. Và nếu như được thì sẽ tính chuyện xa hơn ạ.
Dạ, con xin phép ạ. Giờ hứa gì đi. Dạ con hứa là nếu như mà thì con tiến xa hơn, con lo. Dạ. Con xin hứa là nếu như mà một con mà có duyên nợ mà tiến xa hơn thì con sẽ chăm sóc cho em chu đáo ạ. Nói gì cho ông ngoại vui đi. Coi như ông ngoại đang coi truyền hình đó. Ngoại đang coi đó, chắc chắn luôn đó. Còn không thôi em nói đi, em nói với ngoại đi. Em nói với ông ngoại. Nói không, ông ngoại sao có đồng minh đi. Nói ông ngoại ơi, ngoại vui rồi đó. Nói ngoại bữa nào về thăm ngoại chơi vui đó. Ngoại em cũng lớn tuổi rồi. Nhưng ngoại sẽ coi đó. Coi ngoại em tôi lớn tuổi nhưng mà cũng còn tin lắm ạ. Thì đó. Hả? Dạ, thôi bây giờ có nói không? Không nói thì bây giờ thể hiện luôn đi nè. Thể hiện luôn nè, một cái hôn má rất là ngọt ngào cái nè. Dạ, con vậy con xin phép cô chú ạ. Anh xin phép em nha. Vô tấn công. Thơm không? Dạ thơm. Không nói thiệt. Nó tóc thay vô đàng hoàng đẹp trai lắm á. Đẹp trai lắm á. Thôi vì đẹp trai đó nha, dạ, sáng sủa luôn á. Rất là cao nha, cái miệng tươi thiệt là tươi. Cười tươi đó. Mà cô này cũng Đây, nét đẹp rõ nè. ràng lắm nha. Này giống như mà La chút người Khmer đó. Đó, da mặt cũng rất là đẹp luôn á. Mặt này đẹp lắm á. Hai đứa đẻ con còn đẹp hơn nữa, để sớm đi. Dạ. Rồi, chúc hai em hạnh phúc nha. Dạ. Cố gắng vui lên. Mình phải giữ một cái phong thái, phong thủy nó tươi vui thì cái công việc nó thuận lợi và thành công hơn nữa nha. Dạ. Chị yên tâm đi, mắt em nhỏ nhưng mà em có thể nhìn xa ghê lắm. Mới lớn hả em? Dạ. Mới yêu hả? Sao bụng nổi nhiều vậy? Em mới tuổi vậy thì Sao đây dễ thương lắm, tôi Dạ. mới kẹo vậy đó. Rồi giờ chừng nào tiến tới hôn nhân được nè? Dạ nếu như được thì năm sau cũng được. Năm sau. Dạ. Chuẩn bị sẵn sàng chưa? Có ổn định hết mọi thứ chưa? Dạ em thấy là em cũng ổn định rồi. Lập nghiệp ở đâu? Sống với ai? Dạ em thì đang ở chung với mẹ em. Thì là làm dâu rồi phải không? Dạ nhưng mà không sao đâu, em có thể phụ giúp được mà. Chứ bạn gái không biết nấu ăn đâu nha. Dạ không, mình không biết nhưng mà quan trọng là mình có chịu học hỏi hay không. Tại vì em sẽ hỗ trợ người em hết mình luôn. Mà ba mẹ khó không? Dạ không, có mẹ em rất là dễ, dễ thương lắm, cực kỳ luôn. Rồi. Hai mẹ con là bảo đảm thích liền. Thích liền. Dạ. Chị thấy bên này là được rồi đấy. Em có cái điều gì em không thích ở người bạn gái không? Em không thích bạn gái em là có cái tính giống như là ích kỷ quá, hay là không quan tâm, sống mà vô tâm quá. Giống như đôi khi một người đàn ông mà họ mệt mỏi cái gì đó mà giống như lơ luôn. Bạn này là hơi bơ đó, hơi hay quên thôi. Không sao. Dạ, đến với chương trình thì em xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Chị Cát Tường và quý vị khán giả có mặt ở đây. Rồi, chào em. Tên là Võ Minh Trí, là năm nay 26 tuổi. Hiện tại em đang ở quận Bình Tân. Nghề nghiệp của em là cảnh sát phòng chống tội phạm. Ồ. Cái gì? Nghề gì? Cảnh sát phòng chống tội phạm. Cảnh sát phòng chống tội phạm. Chà, dữ rồi nha. Dạ. Em làm việc ở đâu? Phường mấy? Quận mấy? Dạ em đang ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh chị. Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Quê mình là ở thành phố Hồ Chí Minh luôn hay sao em? Dạ đúng rồi chị. Rồi. Ok, rồi mời bạn gái giới thiệu. Minasan konnichiwa. Hajime mashite. Watashi wa Ron desu. Kotoshi ni 0 kusai desu. Dozo yoroshiku onegaishimasu. Vỗ tay mà không có hiểu, dịch luôn đi em ơi. Dạ, em xin chào chị Cát Tường, anh Quyền Linh và toàn thể quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Thị Kim Loan. Năm nay em 26 tuổi, hiện đang là điều dưỡng ở quận 3, sinh sống và lớn lên tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Rồi sao mà em nói tiếng Nhật lưu loát vậy, có đi làm ở Nhật à? Dạ không, mà lúc trước do gia đình kinh tế khó khăn cho nên là em muốn đi hợp tác lao động ở bên Nhật á. Thì em có một thời gian để đi học tiếng Nhật ạ. Nhưng mà đã đi Nhật chưa? Dạ chưa được. Học để chuẩn bị đi mà cuối cùng là chưa đi. Dạ đúng rồi, chắc là duyên chưa tới á chị. Chưa tới. Rồi hiện tại là công việc em điều dưỡng hả em? Dạ đúng rồi, em đang làm điều dưỡng ạ. Rồi mình có điểm mạnh điểm yếu gì trong cuộc sống, trong công việc của mình? Điểm mạnh của em là em có thể làm quà handmade đối với những bạn thân hoặc là những cái dịp đặc biệt, những người mà quan trọng với em á, thì em thường là tặng quà handmade ạ. Ví dụ như là dịp 20 tháng 11 hay là sinh nhật bạn á, thì em thường làm thiệp hoặc là làm quà từ ribbon hay là giấy thôi. Em tự làm tặng luôn ha? Dạ đúng rồi ạ. Em còn có biết làm thơ nữa, em có thể hôm nay đến đây á, thì em cũng có tặng bạn nam một bài thơ ạ. Rồi xin mời em. Bạn trai hãy lắng nghe nha. Mùa đông lạnh lắm ai ơi, chờ người nơi ấy biết giờ nơi đâu. Mình em lạnh lẽo âu sầu, mưa rơi ướt hết tình ngâu thêm buồn. Đông về mang tuyết nhớ thương, cho đường thêm lạnh, cho sương đêm thêm dày. Đông về anh có nào hay, em chờ hơi ấm từng ngày đông qua. Cái bài thơ này em sáng tác là tức cảnh sinh tình đó chị.
26 tuổi mà chưa có mảnh tình dắt dai. Mà thấy cặp nào cũng có cặp đi ngoài đường tay trong tay thấy hơi tuổi tuổi. Hy vọng là ngày hôm nay em sẽ không còn cái cảm giác tủi thân nữa ha. Dạ Hy rồi. vọng là em sẽ có một người bên cạnh để lo lắng chăm sóc cho em. Dạ em cảm ơn chị. Rồi, em trai điểm mạnh điểm yếu của mình là gì? Dạ điểm mạnh của em là em thích võ thuật, với lại thích nghiên cứu những cái món ăn á, rồi chế tạo theo cái cách của mình. Ví dụ như mình xem trên YouTube đồ món ăn đó, cái mình tự làm ra những món ăn do chính tay mình làm nên. Có khi nào vừa múa võ vừa nấu ăn không? Dạ cũng có đi nhún nhảy rồi múa, đôi khi nó cũng đổ số đồ. Có gì nữa? Em không biết nấu ăn vậy, không biết là nếu mà anh có chịu nấu ăn cho em không, chứ anh phải dạy em chứ em không biết nấu được á. Dạ không sao đâu, chứ ăn uống thì anh nấu cho em ăn được mà. Nhưng mà quan trọng là anh nấu hơi dở, em sẽ cố gắng nấu ngon hơn. Anh học võ vậy anh có bao giờ anh nghĩ là khi nào mà anh sẽ gọi là võ với vợ mình hay không, hay là bạn gái mình hay không? Trời, cái đó là em cứ yên tâm đi, không sao đâu. Tại vì anh học võ chủ yếu là để anh bảo vệ những người anh thân yêu nhất, chứ không phải học võ để áp dụng cho người thân của mình đâu. Cho nên cái vấn đề đó anh là sẽ đi theo bảo vệ em, cho nên em cứ an tâm thôi. Học võ để bắt tội phạm em đâu có lo đâu. Chút xíu mở rào ra lại múa cho bạn gái coi liền nha. Dạ. Ha. Rồi mình có những cái điểm không? xấu gì không em? Dạ. Có cái tật xấu gì không? Tật xấu của em là nếu như mà em buồn một cái chuyện gì đó là em sẽ ngủ ly bì luôn, giống như người ta gọi là gấu ngủ đông á. Rồi còn không, nếu như mà em suy nghĩ một chuyện gì đó em cũng ngủ luôn. Mà nếu như mà có điều kiện, có thời gian á, là em sẽ chạy xa thật là xa, em chạy ra biển em hét thật là to, và thế là em đi về. Hay là mình đang suy nghĩ cái gì mình ngủ luôn vậy đó hả? Dạ, giống như là nó suy nghĩ tới cùng cực điểm quá, cái là tự nhiên nằm xuống ngủ. Hay vậy ta? Giấc ngủ dài nhất của em là bao lâu? Dạ, giấc ngủ dài nhất của em là 12 tiếng. 12 tiếng này cũng bình thường thôi, có gì đâu, gấu ngủ đông, người ta ngủ mấy ngày mấy đêm chưa thấy gì nữa. Cái vấn đề hay cái là cứ suy nghĩ là ngủ. Dạ. Vậy là cuộc đời mình chưa Vậy có đâu, suy nghĩ được điều gì đâu cả. suy nghĩ được gì. Ý em nói là khi mà mình suy nghĩ tới một cái đỉnh điểm nào đó đó, và tự nhiên là mình mệt quá, cái tự nhiên mình nằm xuống cái là mình ngủ. Không giải quyết được là ngủ đúng không? Là ngủ luôn. Hay. Rồi còn tật xấu gì nữa không? Dạ, tật xấu thì hay giống như đi ngồi rồi hay nói chuyện linh tinh, hay hát nghêu ngao, rồi mỗi khi mà buồn đó là cũng hát, đi dọc đường cũng hát. Đâu giờ nghêu ngao em hát thử cái gì đó coi. Thôi em hát cái bài em hay hát bài ngỡ lắm mà. Sao đâu con nghêu ngao hát nó đỡ buồn coi. Buồn quá à. Cũng như bài ngỡ em hát là: anh bỗng thấy nhớ em nhiều, anh thấy lòng chợt lẻ loi, cô đơn cùng với đêm dài cứ trôi theo anh từng ngày. Em ơi giờ đây anh cần một bờ vai em ơi, nhưng không cần ai lúc này, để anh có nơi tựa vào. Rồi, cũng dễ thương. Nói chung á là để cảm ơn em ha, là những người đã hy sinh thời gian giờ giấc của mình để bảo vệ về sự bình yên cho mọi người ha. Dạ. Đó chính như đồng chí công an thế này. Rồi, mình đã trải qua mấy mối tình rồi em? Dạ em trải qua 2 mối tình. 2 mối tình. Mối tình dài nhất mới đây là bao lâu? Dạ mối tình hồi xưa em còn đi học á, lúc mà em từ trên học cảnh sát á là 2 năm. Sau đó là tụi em có một số chuyện về gia đình của một bạn gái, rồi cho nên là không quen nữa. Mối tình mới đây? Mối tình mới đây cách đây cũng 3 năm rồi, tụi em quen nhau 1 năm, nhưng mà bạn ấy đi nước ngoài. Tại vì lý do khách quan ha. Dạ. Thôi mình bỏ qua luôn. Dạ. Bạn gái, bạn có mấy mối tình rồi? Dạ em chưa có trải qua mối tình nào hết, nhưng mà em có một mối tình đơn phương 7 năm mà. Cái gì? Đơn phương mà 7 năm? Dạ đúng rồi ạ. Có nghĩa là cái mối tình chính thức là chưa có mối tình nào hết? Dạ đúng ạ. 7 năm đơn phương một người. Dạ. Người đó biết không? Dạ cái tính của em á là làm gì là muốn làm tới cùng, cho nên là em tỏ tình tới 3 lần luôn chị. Là có tỏ tình 3 lần rồi. mà người đó vẫn từ chối hả? Dạ người đó có bạn gái rồi chị. Có bạn gái rồi mà em còn tỏ tình chi nữa? Là lúc em mới biết á thì em có tỏ tình 1 lần, là lúc đó là chưa có bạn gái. Xong rồi ảnh phản ứng ảnh sao? Anh nói anh chỉ xem em như em gái thôi. Vậy thôi rồi bỏ đi rồi còn nuôi chi cái hy vọng nữa. Nhưng mà em chung thủy lắm chị. Đất ơi, chung thủy là chung thủy với người mà yêu mình yêu, chứ người ta có yêu mình đâu mà mình chung thủy. Với lại nếu như mà người ta nói là cơ hội tới mà mình không nắm, đâu biết là thí dụ mình theo đuổi ảnh. Rồi lần thứ hai thì khoảng sau đó khoảng năm á, thì em có viết thư tay cho ảnh, tại em thích viết thư tay chứ không thích nhắn tin. Rồi cũng bị từ chối luôn. Anh nói sao? Anh đã viết thư trả lời hay anh trả lời trực tiếp? Im lặng luôn chị. Là biết rồi. Dạ, Lúc đó anh có bạn gái chưa?
Dạ lúc đó có bạn gái rồi. Trời đất, em biết anh có bạn gái không? Dạ biết ạ. Biết rồi mà còn viết thư cho người ta nữa. Rồi lần thứ ba? Lần thứ ba là cái lúc em nghỉ sắp nghỉ việc ở cái chỗ em làm á, chỗ em gặp ảnh á, thì em mới nói cho ảnh biết lần nữa, cũng bị từ chối phủ phàng luôn. Là anh nói làm việc chung với em, đồng nghiệp của em hả? Lúc đó là em là sinh viên đi thực tập ở chỗ của ảnh làm á chị. Thì em mới ảnh thì xem em như em gái, ảnh mới thương em như em gái. Còn mình mới ra đời mới lớn nên lầm tưởng, nhưng mà từ cái lầm tưởng nó thành tình yêu lúc nào không hay. Rồi bây giờ là chấm dứt cái đơn phương đó chưa? Dạ chấm dứt khoảng 2 năm mới quay lại đây á chị. Chấm dứt 2 năm rồi mới quay lại đây. Giờ nếu như mà ảnh quay lại, ảnh đồng ý thì em sao? Dạ không ạ. Em là cái gì là ra cái đó, em quyết đoán lắm. Trong tình yêu là em rất là quyết đoán, nếu là buông là buông. Em là phải nói cá tính rất mạnh, dám gọi là tỏ tình mấy lần luôn ha. 7 năm chờ đợi mối tình đơn phương mà biết ta có người yêu rồi vẫn là tiến tới. Không, anh phải nói là em là một cô gái rất là bản lĩnh đấy. Khi mà ai yêu được em thì đúng em là một người rất chung thủy. Nhưng mà em là một người không có hay ghen mà lại hơi vô tâm á, nên không biết anh bên kia á, những cái lúc mà em, những cái dịp mà giống như là ngày lễ kỷ niệm hoặc là cái sinh nhật em còn quên thì không biết là lúc đó thì anh bên kia anh có buồn không? Nếu quên sinh nhật em có buồn không em? Dạ cũng tất nhiên là cái ngày của mình mà hai người yêu nhau quá, đôi khi quên thì mình cũng hơi buồn chứ. Tại yêu nhau mà mấy ngày đó là mình phải nhớ. Em có nhớ sinh nhật bạn gái không? Dạ sẽ nhớ chứ. Nếu như bạn nữ bên kia đồng ý làm người em sẽ chắc chắn em sẽ nhớ mà. Sẽ nhớ, nhưng mà thôi sao, có gì bạn trai nhắc ha. Công nhận anh phải nói là anh nể em thiệt luôn á. Vậy bây giờ em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào em nói luôn nha. Em muốn tìm một người bạn trai là không có tính gia trưởng, phải biết quan tâm và chăm sóc cho em. Rồi người đó phải cao 1m65 trở lên. Anh coi giùm em coi ảnh có cao không? Ngon lành. Không có hối, nếu hối thì cạo luôn đi, giống như Phan Đình Tùng càng tốt. Có nghĩa là nếu hối thì cạo. Dạ đúng rồi ạ. Chết rồi, em hối thì sao anh? Không có thích để lưa thưa. Hơi có khả năng hối. Còn mập ốm thì không thành vấn đề. Mập thì ôm nó ấm, ốm thì có bờ vai vững chắc. Hối cũng đâu có sao đâu. Hối nhẹ dài cộng nó lúng phúng, nhìn không có thích nên. Không, anh là không có hối. Thuộc với lại cái quan điểm của em là anh là rất là đẹp trai rồi. Điểm gì em ghét nhất ở người bạn trai? Em ghét cái tính gia trưởng của một người con trai, cái tính keo kiệt và bủn xỉn, và em không có thích một chàng trai hay ghen ở một cái chừng mực nào đó thôi, chứ không phải là em đi chơi với bạn cũng ghen mà lúc nào cũng gọi điện em 24/24. Tại vì em cái tính chất công việc của em á, thì không thể nào lúc nào cũng nghe điện thoại 24/24 được. Dữ nha. Em có gia trưởng không? Rõ ràng. Dạ gia trưởng thì chắc em không có, nhưng mà ghen là đương nhiên phải có chút tại yêu mà. Nhưng mà rồi. Ghen theo như em quan niệm á, là yêu á, chứ không phải là mình ràng buộc nhau về tất cả cái tổng thời gian của hai đứa mình. Ít nói chuyện nhưng mà mình quan tâm nhau một cách cụ thể là được rồi. Yên tâm đi, đây là cảnh sát gọi là chống tội phạm thì có bản lĩnh lắm, đừng có lo điều đó ha. Anh thấy cô gái bên đây cũng rất là dễ thương em. Nhưng mà em ảnh gọi điện em có thể không nghe, nhưng mà em gọi điện ảnh là lỡ ảnh ngủ mà ảnh không nghe là em giận. Trời ơi sao được? Tự nhiên rồi ngược ngạo vậy. Ảnh là nhiều khi cái công tác đặc biệt, ảnh không thể nghe điện thoại được, mà không thể gặp em được luôn. Không, nếu như mà ảnh ngủ kìa, còn nếu mà ảnh đi công tác thì đương nhiên là ảnh sẽ còn người ta đi công tác, ta đi làm gì, người ta mệt quá, người ta ngủ, người ta vô tình, người ta ngủ ren, người ta không nghe. Điện thoại của người yêu là phải để một cái chuông khác để mà khi mà người yêu gọi tới là phải nghe liền chứ. Mà khó hàng chi thiệt á. Là trời. Khó quá thì bớt cái khó đó được không? Được, nếu như mà ảnh có thể làm siêu lòng trái tim của em. Miễn sao người ta yêu mình được rồi nhá. Rồi, anh thấy đàn gái rất cũng dễ thương á. Nhưng mà nếu được thì giờ chừng nào em muốn kết hôn nè? Dạ năm sau ạ. Năm sau? Dạ lẹ đi chị. Lẹ hả? Đúng rồi. Chứ để làm dâu được không? Làm dâu được không? Làm dâu hả? Dạ không. Ủa sao kỳ vậy? Đâu biết nấu ăn đâu làm dâu. Không ăn thì học chứ, rồi bây giờ rủi người ta ở với ba mẹ người ta rồi làm sao? Thì em sẽ chăm sóc ba mẹ, nhưng mà chỉ có điều là không có biết nấu ăn thôi. Ba mẹ phải dạy em. Thì dạy là mình vẫn làm được đúng không? Dạ đúng rồi. Làm dâu không ngon lành. Thì đơn giản thì em chăm sóc ba mẹ có nhiệm vụ nấu cơm cho em ăn. Rồi chào em. Dạ em chào chị. Rồi được tội phạm được nổi không? Dạ nổi em. Sao thấy hơi nặng nề vậy? Dạ không sao đâu chị, mình dưới xe mà. Mình chạy xe mà. Chạy xe chứ không có rượt bộ hả? Dạ. Mà lúc đó là giống như là có cái vitamin á, mình hăng quá là mình quên đi cái mệt, mình chạy không mệt luôn. Rồi nhìn xa thấy tội phạm không? Dạ thấy. Thấy gì? Đang nhắm mắt hay mở mắt vậy? Em đang mở mà. Đang mở mắt hả?
Chị yên tâm đi, mắt em nhỏ nhưng mà em có thể nhìn xa ghê lắm. Mới lớn hả em? Dạ. Mới yêu hả? Sao mụn nổi nhiều vậy? Em mới tới tuổi vậy thôi. Sorry nha, dễ thương lắm tôi mới Dạ. ghẹo vậy đó. Rồi giờ chừng nào tiến tới hôn nhân được nè? Dạ nếu như được thì năm sau cũng được. Năm sau. Dạ. Chuẩn bị sẵn sàng chưa? Có ổn định hết mọi thứ chưa? Dạ em như em thấy là em cũng ổn định rồi. Lập nghiệp ở đâu? Sống với ai? Dạ em thì đang ở chung với mẹ em. Thì là làm dâu rồi phải không? Dạ nhưng mà không sao đâu, em có thể phụ giúp được mà. Chứ bạn gái không biết nấu ăn đâu nha. Dạ không, mình không biết nhưng mà quan trọng là mình có chịu học hỏi hay không. Tại vì em phải hỗ trợ người yêu em hết mình luôn. Mà ba mẹ khó không? Dạ không, có mẹ em rất là dễ thương lắm, cực kỳ luôn. Rồi. Hai mẹ con là bảo đảm thích liền. Thích liền? Dạ. Chị thấy bên này là được rồi đó. Em có cái điều gì em không thích ở người bạn gái không? Em không thích bạn gái em là có cái tính giống như là ích kỷ quá, hay là không quan tâm, sống mà vô tâm quá. Giống như đôi khi một người đàn ông mà họ mệt mỏi cái gì đó mà giống như lơ luôn. Bạn này là hơi bơ bơ đó, hơi hay quên thôi. Không sao, quên thì mình có thể nhắc cho nhớ mà. Cái mẫu người lý tưởng em sao nãy giờ chị chưa nghe? Dạ cái mẫu người lý tưởng em thì em cần người bạn gái biết quan tâm chia sẻ. Tại vì cái nghề nghiệp của em á là đôi khi áp lực công việc rất là nhiều. Thì đương nhiên là cái người yêu của em là họ cũng sẽ bị thiệt thòi hơn những cái người con gái khác. Giống như là cái ngày những ngày lễ rồi hay là những ngày Tết thì đa số là tụi em đều bị trực chiến 100% hết. Là người con gái lúc đó là họ sẽ cảm thấy rất là cô đơn. Tại vì ra ngoài đường nhìn cái là người ta đi cặp nhau không, mà mình ở nhà mình cứ hỏi nên những người mà con gái mà chấp nhận yêu tụi em thì thật sự ra họ rất là gọi là dũng cảm luôn. Rồi em bù đắp bằng cách nào? Dạ thì sau những ngày đó mình có thể nhiều cách bù đắp. Mình bù đắp bằng yêu thương hay mình bù đắp bằng những cái gì đó bất ngờ do mình chính tay mình làm ra thì nó sẽ luôn nhớ nhiều hơn. Nói chung người phụ nữ nào chọn những người đàn ông vậy thì phải chấp nhận ha. Dạ. Không sao cả, vấn đề là miễn yêu thương nhau thì lúc nào cũng như là ngày lễ, lúc nào cũng như ngày Tết, đúng không? Dạ. Rồi, được không em? Sao thấy em có vẻ được không? Ví dụ ngày lễ ngày Tết ảnh mất đi trực rồi, em có thông cảm được ở nhà chơi đợi ảnh về không? Dạ được chị, tại vì tính chất công việc của em cũng giống như ảnh vậy đó. Có khi ngày lễ hoặc là ngày Tết em cũng phải đi trực. Nhưng mà em sẽ cố gắng để dành thời gian cho gia đình. Rồi, được rồi ha. Bây giờ hỏi ý kiến người thân nè, hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với dì Dượng và bạn thân của em. Dì Dượng, rồi cho gặp dì Dượng của em nha. Dạ, chào anh Quyền Linh, Dạ. chào chị Cát Tường. Đây là dì của bé Lon. Dạ con chào dì. Dạ. Thấy bạn bên đây cũng dễ thương. Rồi dì Tư cũng muốn con là bỏ bớt những cái tánh gì mà nhiều vấn đề quá, cho nên là cho nhau một cơ hội để tìm hiểu, chứ mới gặp thì cũng chưa có biết, nhưng mà thấy bạn đây cũng dễ thương. Bỏ bớt mấy tánh khó chịu đi phải Đúng không chị? rồi, nhiều quá. Dạ nhiều quá, ta nghe người ta dội hay gì ha. Rồi cảm ơn dì. Em đi với ai em trai? Dạ em đi với lại mẹ với lại dì của em ạ. Rồi, dạ chào dì, chào mẹ. Dạ xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Em là mẹ của Minh Trí. Xin chào con, xin chào gia đình bên bạn gái. Thật sự là Trí rất ngoan, coi lớn sát chứ còn tánh cũng còn giống nhẽ với mẹ lắm. Nhưng mà bên đây bạn gái nó là không biết nấu ăn không sao con, mẹ là nấu ăn giỏi lắm, mẹ sẽ dạy. Thường thì nấu ăn cho con trai chỉ có ngày nghỉ thì nó nói để cho con học phụ, giống như là nó theo nó dòm cho mình nấu vậy đó. Mình cũng nói con phải dòm mẹ nấu thì sau này có thể nấu cho vợ, tại vì thời đại bây giờ không có nhất thiết phải phụ nữ phải vô bếp đâu, cùng nhau thôi. Hay quá. Hay quá, mẹ thoáng quá. Em có muốn nói gì với mẹ không? Chào mẹ đi, chào cô đi. Gia đình chỉ có gì với lại Trí với lại em gái thôi, em gái cũng 17 tuổi rồi, chỉ ba mẹ con thôi. Dạ nhà con cũng có ba mẹ con thôi, có con với em gái với mẹ con thôi. Thì nếu mà có gì thì xin nhờ cô giúp đỡ cho con. Thôi thì cô thấy bên đây gái cũng được, cũng dễ thương. Thì con nhắm mà thí dụ mà nãy giờ nói có thể cho cơ hội tìm hiểu với nhau. Thì cái nào mà thiếu sót thì mình có thể là mình đã là một nhà thì mình bù đắp với nhau, không sao. Dạ con cảm ơn cô ạ. Hay quá. Hay quá Trí. Mẹ trên cả tuyệt vời ha. Rồi bây giờ là quan trọng nè, mở rào ra cho hai bạn trực tiếp trò chuyện với nhau. Mẹ cũng dễ thương mà con trai cũng dễ thương nữa ha. Được. Mở rào. Hồi hộp của anh. Đó bây giờ là tùy hai đứa nha. Hai đứa xem mặt nhau đi. Chào em.
Này anh đến với chương trình có món quà tặng em làm kỷ niệm. Dạ em cũng có món quà tặng anh. Cảm ơn. Anh có thể đọc cái tựa sách lên được không? Ai cũng xứng đáng được hạnh phúc. Dạ em nghĩ là trong cuộc sống này ai cũng xứng đáng được hạnh phúc. Và em cũng muốn là trên con đường sau này sẽ được viết tên của hai chúng ta. Cảm ơn. Rồi, anh múa côn tặng bạn gái tiết mục dừng đầu lại một tiên. chút xíu được không ạ? Em có một cái ảo thuật nho nhỏ để tặng cho anh. Trời ơi, ảo thuật luôn. Ghê. Dạ. Bây giờ anh có thể đoán trong tay em có gì được không ạ? Trong tay em hả? Dạ, bây giờ nè, anh đoán nè. Anh có thể mở ra. Mở tay này. Trong em không có gì hết. Rồi. Đây. Rồi anh đưa hai tay anh ra. Rồi, nắm lại. Xong buông ra. Buông ra. Rồi bây giờ anh đoán lại nha. Mở ra. Giờ có gì không ạ? Có gì? Có em. Không, có bàn tay anh trong đó. Thôi. Múa anh côn này liền. cũng lanh lắm. Cô này cũng lanh em mà đến anh này chương cũng trình lanh. này em xin góp vui xíu một số cái này cái nghề của em nhỏ nhỏ thôi. Coi chừng trúng bạn gái nha. Thôi, được đó. Múa côn về bảo vệ bạn gái được rồi đó. Rồi hai đứa quay nói chuyện đi. Mở mắt to ra nha cưng, nhìn cho rõ nha. Dạ. Ủa, hiện tại em làm ở quận 3 là thời gian em làm việc có nhiều không? Em là làm điều dưỡng ở quận 3 cho nên là làm 24/24 luôn. Có khi trực gác nữa. Công việc của anh thì chắc cũng đi nhiều hả? Công việc của anh thì nói chung là đôi khi nhiều, cũng có đôi khi có những thời gian rất là rảnh. Là giống như là những lúc mà người ta đi làm á thì mình lại nghỉ, mà những lúc người ta nghỉ á thì mình lại đi làm. Em giống anh á. Dạ, hai đứa mình có những thời gian giống nhau mà, tại điều dưỡng anh biết mà, làm việc cũng chắc vất vả em nha. Với lại em có cái bệnh là bệnh mù đường á, không có nhớ đường đi. Vậy là nếu mà sau này em muốn đi đâu anh có thể chở em đi được không? Trời ơi, em cứ yên tâm đi, em muốn đi đâu là anh có Google Maps dẫn đường luôn, tại anh cũng mù đường như em mà. Không sao, anh nói thật, anh là Google Maps giống như là bạn đồng hành của anh á. Điện thoại anh lúc nào cũng mở chế độ Google Maps lên hết á. Đường cho thành phố anh không biết được nhiều lắm đâu. Vậy nếu như mà sau này mà hai đứa về chung một nhà thì anh có dự tính gì cho tương lai không? Thì dự tính của anh á là khi mà hai đứa mình cưới nhau về á, về chung một nhà rồi á, thì cái đầu tiên của anh là anh sẽ cố gắng đi làm. Thứ nhất để lo gia đình, thứ hai là anh sẽ để dành một số tiền để anh mua căn nhà khác đứng tên của hai đứa mình. Dữ ta. Dữ. Sói ca nha. Sói ca hơi mập. Em có 3 câu hỏi để hỏi anh. Và anh chỉ trả lời có hoặc không. Được, em mà khó dữ. Câu thứ nhất là anh có thích nuôi chó không? Có. Câu thứ hai là anh có thích trẻ con không? Có. Câu thứ ba là anh có thích em không? Có. Cảm ơn. Cài bây giờ mấy lần rồi. Gài ha. Tiếp đi cưng, hai đứa tiếp đi. Còn chuyện anh cũng có đặt câu hỏi cho em có thích nuôi chó không? Dạ có. Giờ em có thích anh không? Câu này để từ bàn tay tới trái tim nha anh. Từ đâu? Bàn tay đến trái tim. Từ bàn tay tới trái tim hả? Bàn tay làm gì ra tới trái tim? Cuối chương trình anh sẽ biết. Bàn tay để bấm này nút. cũng khó à. Thôi hai đứa nói chuyện tiếp đi. Không sao đâu, anh biết là những người con gái mà yêu những người làm việc như nghề tụi anh á thì họ sẽ bị rất là nhiều thiệt thòi. Cho nên tụi anh sẽ làm giống như anh, là anh sẽ cố gắng tìm mọi cách để bù đắp cho em, bằng cách là có thể yêu thương em những cái mà bất ngờ em không thể biết trước được, để làm cho em vơi đi nỗi buồn. Tại anh biết một người phụ nữ mà yêu công an là sẽ như thế nào. Cho nên còn vấn đề nấu ăn á thì anh chỉ muốn là giống như là về nhà gia đình mình á, giống như là cuối tuần sum họp nhau, có bữa cơm gia đình nó nghi ngút, chứ đi làm về cái nhà cửa lạnh tanh thì rất là buồn. Cho nên á em đi làm về trước thì em cũng có thể là lau dọn nhà cửa gì đó hay như thế nào cũng được. Còn anh sẽ cố gắng tranh thủ về phụ em làm, và không anh sẽ đi chợ luôn đi về, hai đứa mình nấu ăn. Cuối tuần thì nó sẽ vui, xong dắt tay nhau cuối tuần đi chơi vòng vòng, có con cũng vui nữa. Anh chỉ muốn vậy thôi. Anh thích xăm mấy đứa? Lý tưởng quá. Anh thì chỉ là hai đứa là được rồi, tại đứa thứ ba nhà nước không cho phép. Em thì thích một đội bóng luôn mà chắc cũng không có cho phép được. Không, tại vì mình nuôi ít mình chất lượng được rồi em, dễ thương được rồi, mình sẽ không bị san sẻ cho những đứa khác. Hai đứa thôi, trai gái được rồi. Sinh đôi đi anh. Cũng được nữa. Đúng rồi, bây giờ là thí dụ mà đứa nhất mình sinh một, đứa hai sinh đôi. Được đó anh, được đó.
Hai đứa tính như đúng rồi luôn vậy. Vậy là anh rất là thích, thật sự anh rất là thích trẻ con. Anh là trên mạng của anh là anh lúc nào cũng lấy những cái hình trẻ con, những cái clip mà những người cha người mẹ dẫn trẻ con để chơi á. Và anh cũng nghiên cứu một số về phụ nữ, giống như là những lúc mà em ốm đau bệnh tật hay gì đó thì đương nhiên cuộc sống mà đâu phải lúc nào mình cũng khỏe mạnh, nên anh biết được những cái đó sẽ hỗ trợ em một phần nào đó vào những ngày ấy. Anh có em gái mưa không? Tất nhiên là không rồi. Tại vì á, anh biết là cái chữ em gái mưa á, ăn chung giống như đi chơi chung, làm mọi thứ với một người yêu, nhưng mà đó không phải là một người yêu, đó danh là không được. Tại vì cái gì mình cũng phải có danh phận với nhau hết. Nếu như đồng ý là người yêu chứ không là em gái mưa. Một là em hoặc là bạn thôi chứ không có vụ em gái mưa đâu. Mà nếu như mà những người bạn của anh em sẽ chắc chắn sẽ biết hết. Rồi em gái em đi với em dưới mưa có phải em gái mưa không? Dạ đó là em gái đi dưới mưa chứ không phải em gái mưa. Em ghét sự lừa dối trong tình yêu á. Thì không biết là em cũng là một người rất là chung thủy, nếu mà đã yêu ai thì yêu một người thôi. Còn anh thì sao? Thì tất nhiên là mình yêu nhau thì mình chỉ yêu duy với một người thôi. Nhưng mà ý anh nói ở đây á, thời gian mà anh sợ một ngày đó em sẽ thay đổi. Tại vì á, đôi khi cuộc sống mà nó sẽ có những lúc mình cãi vã nhau. Anh mong muốn những lúc mà mình cãi vã nhau thì những lúc đó là hai đứa mình nên ngồi xuống ngồi nói chuyện, hay là giận quá không nói chuyện. Nhưng rồi mình cũng phải nghĩ về cái quãng đường của mình đã bước đi như thế nào, thì mình sẽ cố gắng hàn gắn lại với nhau. Chứ không phải là giận quá thôi tôi đút đơn cái ly dị, hay là tôi chán ghét anh quá tôi yêu người khác rồi hay gì đó. Hay là mỗi khi mình buồn quá mình kiếm một người khác tâm sự giờ mình yêu người đó luôn. Anh không chấp nhận được. Vậy nếu như mà em làm gì đó sai á, nhưng mà em không nhận lỗi trước á, thì anh có chấp nhận là nhận lỗi trước không? Thì tất nhiên là người con gái khi mà họ làm sai họ ít khi nào nhận lỗi trước lắm. Nhưng rồi thời gian sẽ trả lời cho em. Anh sẽ bỏ qua những cái lỗi lầm của em, nhưng rồi thời gian sau em sẽ thấy mình làm như vậy là sai. Ủa sao đàn gái hỏi hoài à? Tại đàn trai để đàn trai hỏi với chứ, cho đàn trai hỏi chứ. Hỏi đi em. Dạ. Hỏi đi cho ưu tiên đàn trai hỏi với. Theo như em á là những cái em thấy anh công việc vậy á, em có cảm thấy áp lực lắm không? Em có hay có thấy sợ không? Dạ không ạ. Tại vì em cũng có một anh là chị của là anh là chồng của chị của trong cơ quan của em á, cũng làm cảnh sát, thì em cũng có thân á. Anh đó cũng rất là tốt tính, cho nên là đối với em là những cái gì mà thuộc về nhà nước thì em rất là thích. Anh là bảo vệ bình an cho đất nước thì em thích. Em chỉ lo sợ là anh gặp nguy hiểm thôi. Dạ. Rồi anh cảm ơn em rất là nhiều vấn đề đó. Trước khi có vợ có nghiên cứu gì lấy vợ không? Dạ có, em nghiên cứu về phụ nữ sẽ khi mang thai họ như thế nào, họ sau khi sinh ra họ như thế nào. Cái đó em biết hết anh. Rồi gì nữa? Rồi vào những ngày ấy là họ cần cái gì. Ngày ấy là ngày gì? Ngày ấy là cái ngày dâu á chị. Ngày dâu là ngày gì? Em khó nói quá. Chị cái này ai cũng biết rồi, chị cứ hỏi gài ảnh hoài. Thấy chưa, Binh thấy chưa? Rồi gì mà Binh hả cô? Bây giờ á là mỗi người nói một câu mình cảm nhận thật về nhau thế nào? Dạ theo em thấy bạn gái là người rất là thật thà. Rồi nói chung là có sao nói vậy, em rất là thích. Em thì em thấy anh cũng rất là hòa đồng, cũng biết quan tâm. Hay là mình cứ nhấn nút đi anh? Anh cũng vậy, anh cũng như vậy. Trời ơi. Rồi xong. Lành quá nha cô. Xích lui. Ngồi ghé. Để tay nút bấm đi bạn. Qua cuộc nói chuyện thì chúng ta thấy rằng hai bạn này cũng cởi mở, cũng hiểu nhau, cũng đã có những cái trải nghiệm rất là tốt. Thôi bây giờ mình nhắm mắt lại. Vấn đề chúng ta kiểm tra con tim của mình có cùng chung nhịp đập hay không, kiểm tra lại con tim của mình nó có rung động thật sự hay không. Chúng ta không thể dối lòng mình, không thể dối con tim mình các bạn nha. Bấm nút là bấm đúng với cái sự rung động của trái tim mình, đừng vì chuyện gì khác cả. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Rồi xin mời bạn. Mời em. Sao nói thì lanh mà bấm nút chậm vậy? Em ấn nguyên bàn tay mình không vô, chị phải chọt một lọt một ngón nó mới vô. Ghê chưa? Thấy chưa? Lúc nào cũng chậm hơn người ta, cho thành ra là cái mối tình đơn phương 7 năm là vậy đó. Bây giờ á, duyên phận đã tới rồi, mình phải nhanh gọn lẹ nha, đừng có chờ hoài tới chừng chọt cái mất tiêu luôn á.
Bên đây bớt ăn chút, nuôi bên đây mập mập chút ha. Dạ. Không cứ vậy đi em. Vậy khỏe không sao cả. Anh thấy hợp đó nha. Xin phép gì? Không xin phép gì, nắm tay. Đâu đó, nắm tay đâu cần xin phép, hung. Ngại mà chị. Xin phép đi. Dạ cho con không xin phép gì, dựng hôn bạn gái Con hôn mà không mắc cỡ. Con không xin phép mẹ với gì con. Nụ hôn đầu tiên. Ê Người ta 7 năm mối tình đơn phương rồi chưa có mối tình nào. Nụ hôn đầu tiên hôn sao cho nó đúng đó nha. Nào, thể hiện bản lĩnh đàn ông của mình. Nãy nói gì mạnh mẽ lắm mà. Nào. Đó. Nó phải vậy ha. Đúng là công an. Có duyên lắm à. Bản lĩnh có khác thiệt. Này có duyên lắm. Quá dữ. Thôi, hai đứa thấy hợp nhau á nha. Sớm sớm đi. Anh thấy được đó. Chung thủy lắm nha. Phải đàng hoàng nghiêm chỉnh nha. Rồi,